잠깐 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 저희를 사랑하시는 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con thực lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng yêu thương chúng con. 저희들을 값없이 구원해 주시고 Chúa đã cứu vớt chúng con mà không bắt chúng con phải trả một giá nào. 영원한 천국에 소망을 주심을 감사드립니다. Và cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con niềm ước vọng về thiên đàng. 주님, 저희가 짧은 생애를 이 땅에 살고 있습니다. Chúa ơi, chúng con đang sống một cuộc đời ngắn ngủi trên đất này. 우리가 주님 만날 날을 소망하며 살고 있습니다. Chúng con đang sống và mang theo niềm ước vọng có thể gặp Chúa. 이 땅의 삶을 잘 살아낼 수 있도록 도와주시고 Và xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể sống ở trên đất này một cách thật tốt. 또 하나님 만날 때 칭찬받는 종으로 설 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ để đến lúc gặp Chúa, chúng con có thể đứng và là trở thành một người đầy tớ được khen ngợi. 잠시 잠깐 후면 오시리가 오신다고 약속하셨습니다. Như Chúa đã hứa rằng đấng sẽ đến, đang đến ạ. 우리가 이 땅에서 주님을 바라보고 살 수 있도록 저희를 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa, Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể trông mong và trông đợi vào Chúa. 또 주님께서 이 땅에서 귀한 일을 하다가 가신 것처럼 우리도 주님의 귀한 일을 하다가 주님 만날 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa, Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể sống ở trên đất này và làm công việc quý giá, giống như Chúa đã ở trên đất này và làm công việc quý giá. 모든 일 가운데 주님이 계신다는 것을 저희가 알고 있습니다. Chúng con biết được rằng trong mọi việc thì đều có Chúa ở cùng. 주님 저희들을 도와주시고 Xin Chúa cũng giúp đỡ chúng con. 일마다 때마다 주님 함께해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa, Ngài giúp đỡ chúng con trong mỗi việc và mỗi lúc. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 마태복음 10장을 Chúng ta 찾겠습니다. cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 10 ạ. 마태복음 10장 Sách Ma-thi-ơ đoạn 10 ạ. 십 16절입니다. Câu 16 ạ. Đoạn 10 câu 16 ạ. 보라 내가 너희를 보냄이 양을 이리 가운데 보냄과 같도다. 그러므로 너희는 뱀같이 지혜롭고 비둘기같이 순결하라. Này ta sai các con đi như chiên giữa bầy muông sói, vậy hãy khôn khéo như rắn, đơn sơ như chim bồ câu. 최근 몇 주 동안 이 말씀을 같이 상고하고 있습니다. Mấy tuần gần đây thì chúng ta đang cùng học và suy ngẫm về nội dung câu này ạ. 예수님이 제자들을 보내신 후에 이런 말씀을 하셨습니다. Sau khi Đức Chúa Giêsu gửi các môn đồ đi, Ngài đã nói câu này ạ. 내가 너희를 양을 이리 가운데 보냄과 같도다. Ta sai các con đi như chiên giữa bầy muông sói. 실제로 많은 그리스도인들은요 어려움을 많이 겪었습니다. Và trên thực tế, nhiều cơ đốc nhân đã gặp phải nhiều khó khăn ạ. 그리고 우리가 전도하고 또 우리의 믿음을 지키는 일은 결코 쉬운 것이 아니잖아요. Và trên thực tế, việc chúng ta giữ đức tin và truyền giảng không phải là việc dễ ạ. 양이 아무런 준비 없이 이리를 만나면 그냥 죽는 겁니다. Nếu con chiên nó không chuẩn bị bất cứ một cái gì và cứ thế gặp chó sói ấy, thì nó sẽ chết à? 그래서 그리스도인들이 목자 대신 예수님이 없으면 살 수가 없어요. Bởi vậy nên cơ đốc nhân nếu như không có Chúa là đấng trở thành người chăn của chúng ta thì không có thể sống được ạ. 양이 보호받는 이유는 Lý do 목자가 있기 때문에 그렇습니다. con chiên được bảo vệ đó chính là bởi vì có người chăn ạ. 우리는 주님이 없으면은 아무런 힘도 없어요. Còn nếu như chúng ta không có Chúa thì chúng ta không có bất cứ một sức lực nào ạ. 주님을 잃어버리는 것은 việc- 모든 것을 다 잃어버리는 것과 Cái 같습니다. việc mà đánh mất Chúa tức là việc mình đánh mất tất cả. 양이 이리 가운데 가려면은 반드시 목자와 같이 가야 돼요. Để mà chiên có thể đi giữa bầy muông sói thì nhất định cần phải đi cùng người chăn ạ. 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. Chúa đã nói rằng ta sẽ ở với các con cho đến tận cùng, đúng ạ? 주님이 함께 계십니다. Chúa ở cùng với chúng ta. 주님이 계시지만 고난이 있죠. Mặc dù có Chúa ngự nhưng vẫn có khổ nạn, đúng không ạ? 주님이 함께 계시지만 고난은 있는 거예요. Mặc dù Chúa ở cùng chúng ta nhưng vẫn có khổ nạn ạ. 왜 주님이 우리에게 고난을 허락하십니까? Tại vì sao Chúa lại cho phép khổ nạn xảy ra với chúng ta ạ? 여러 가지 이유가 있죠. Có nhiều lý do, đúng không ạ?
너에게 광야길을 허락하신 것은 Việc ta cho các con đi trong hoang mạc, 이는 너를 낮추시며 đó là để hạ các con xuống 또 너희가 순종하는지 순종하지 않는지 시험하신다고 그랬잖아요. và để thử xem các con có vâng phục hay không. 그래서 이 고난을 통해서 우리가 낮아지는 것이고 Thông qua khổ nạn mà chúng ta hạ mình xuống 또 이 고난을 통해서 우리가 바른 선택을 하는지를 하나님 보시는 겁니다. Và thông qua khổ nạn mà Đức Chúa Trời sẽ xem chúng ta sẽ đưa ra lựa chọn gì 평안할 때는 자기의 이렇게 믿음이 잘 드러나지 않잖아요. Khi mà bình an thì đức tin của chúng ta sẽ không lộ rõ ra mấy đúng không ạ? 모든 것이 평안할 때는 뭐 신앙생활 하는데 문제가 없습니다. Mọi thứ khi mà bình an thì nó sẽ không có vấn đề gì đúng không ạ? 그런데 어려움이 있을 때는 Tuy nhiên khi mà có khó khăn 교회에 오는 것도 쉽지가 않고 thì cái việc đến hội thánh cũng không dễ gì 어려움이 있을 때는 봉사하는 것도 쉽지가 않잖아요. Khi mà có khó khăn thì việc phục vụ cũng không dễ dàng gì 하나님은 어려움을 통해서 우리를 단련하시기도 하시고 Thông qua khó khăn mà Chúa cũng tôi luyện chúng ta. 또 시험도 하시고 Cũng có khi là Chúa thử thách chúng ta 또 우리를 겸손하게 만들어 và 가시는 cũng 겁니다. làm cho chúng ta được trở nên khiêm tốn nữa. 그래서 사도 바울이 감옥에 갇혔을 때도 Bởi vậy nên kể cả khi mà sứ đồ Phaolô bị nhốt ở trong ngục 예수님이 나타나셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã hiện ra đúng không ạ? 내가 너와 함께 있다고 말씀하셨어요. Chúa đã nói rằng ta ở cùng với con 제자들이 예수님과 배를 타고 나아갔을 때도 Kể cả khi mà Đức Chúa Giêsu đi cùng với các môn đồ trên thuyền 풍랑이 일었죠. lúc đó thì đã có giông bão nổi lên đúng không ạ? 예수님과 함께 타고 있는 그 배에도 Kể cả ngay trên chiếc thuyền có Đức Chúa Giêsu đi cùng 풍랑이 있었습니다. cũng đã gặp phải giông bão 그래서 예수님과 우리가 함께 있지만 Mặc dù Đức Chúa Giêsu ở cùng với chúng ta 여전히 고난이 있는 겁니다. nhưng vẫn có nguyên khổ nạn 그래서 양이 이제 이리 가운데 살아남기 위해서는 Để có thể cho chiên sống giữa bầy muông sói 반드시 목자가 있어야 돼요. thì nhất định cần phải có người chăn 예수님이 있어야 됩니다. Tức là cần có Đức Chúa Giêsu 그리고 그러므로 너희는 뱀같이 지혜롭고 비둘기같이 순결하라 말씀하셨죠. Và Chúa nói tiếp là vậy hãy khôn khéo như rắn, đơn sơ như chim bồ câu đúng không ạ? 지혜와 순결이 있어야지만 Mình cần phải có sự khôn khéo và sự đơn sơ thuần khiết 이리와 싸울 수가 있는 thì mới 겁니다. có thể chiến đấu với lại chó sói 예수님은 지혜와 순결 그 자체이신 Đức Chúa 분이시죠. Giêsu chính là sự khôn ngoan và sự thuần khiết 지혜가 광장에서 외친다고 그랬습니다. Giống Kinh Thánh có nói sự khôn ngoan hô lớn ở hoang mạc đúng không ạ? 잠언에 Ở trong sách Châm ngôn 잠언에 보면 지혜가 소리 높여서 외치고 있죠. Ở trong sách Châm ngôn có nói rằng sự khôn ngoan hô lớn tiếng ở ngoài phố đúng không ạ? 그 예수님이에요, 예수님. Đó chính là Đức Chúa Giêsu 예수님은 완전하신 지혜시고 또 완전히 순결하신 분이에요. Đức Chúa Giêsu hoàn toàn là sự khôn ngoan và hoàn toàn là đấng thuần khiết 그래서 우리가 지혜와 순결을 가질 때 Khi mà chúng ta đem theo sự khôn ngoan và sự thuần khiết 이리 가운데 나갈 수 있는 겁니다. thì mình có thể đi đến giữa bầy muông sói 특별히 여기 뱀같이 지혜로우라고 했으니까 Và đặc biệt ở đây có nói là hãy khôn ngoan như rắn 우리가 뱀을 쳐다보는 겁니다. Thì chúng ta nhìn vào con rắn 뱀은 이 마귀의 그림자죠. Con rắn chính là hình bóng của ma quỷ đúng không ạ? 그래서 이 사실 악한 것에서도 여러 가지 교훈이 나올 수 있습니다. Thực tế từ cái ác chúng ta cũng có thể rút ra nhiều bài học 저렇게 하면 안 되겠다. nếu làm thế kia thì không được. 저렇게 하면 망하는구나. Nếu làm thế kia là hỏng. 성경에 잘못된 사례들이 많이 나오는 이유가 그렇죠. Lý do mà ở trong Kinh Thánh có nhiều những cái ví dụ cụ thể về những việc không tốt đó là để cho chúng ta rút bài học 그리고 뱀이 하와를 꿰었죠. Và con rắn thì đã lập mưu kế để lừa Eva đúng không ạ? 아주 지혜롭게 이 하와를 넘어뜨렸습니다. Nó làm Eva vấp ngã một cách rất khôn khéo 그걸 배우라는 거예요. Mà chúng ta cần phải học từ sự khôn khéo đó 이 악한 자를 통해서도 얼마든지 배울 수 있고 Kể cả thông qua kẻ ác chúng ta cũng có thể học được nhiều điều 그래서 세상에서도 사실은 배울 게 많은 거예요. Bởi vậy nên trên thực tế ở trên thế gian chúng ta có rất nhiều điều để học hỏi 세상 사람들의 가르침도 이렇게 배워야 될 필요가 있습니다. Chúng ta cũng cần thiết phải học sự kiến thức của những người thế gian 이 뱀은 마귀를 가르치잖아요. 그죠? Con rắn là chỉ về ma quỷ đúng không ạ? 마귀는요 냉혈동물 아주 그 피가 차갑게 될 수 있죠. Con rắn là một loài động vật máu lạnh đúng không ạ? 자비가 없고 Nó không có lòng từ bi 마귀는 거짓말을 많이 합니다. Ma quỷ thì nói dối nhiều đúng không ạ?
그리고 무자비하고 và nó không từ bi à? 절대 책임지지 않고 Và tuyệt đối nó không chịu trách nhiệm à? 마귀에게 속으면 Mà nếu như mà mình bị ma quỷ lừa 이게 버림받는 거거든요. thì sẽ bị bỏ đi à? 예, Sẽ bị bỏ. 마귀가 챙겨주지 않아요. Ma 절대. quỷ 그렇습니다. sau khi lừa mình xong rồi nó sẽ không còn chăm sóc mình nữa à? 마귀는 사람을 이용하기만 하죠. Ma quỷ chỉ lợi dụng con người đúng không ạ? 예, 마귀에게 속으면 안 됩니다. Nên là không được để ma quỷ lừa gạt à? 마귀는 위장술이 뛰어나기 때문에 Và vì ma quỷ có cái nghệ thuật ngụy trang rất là vượt trội à? 아름다운 모습으로 우리에게 나타나죠. Nên là nó hiện ra với mình trong một cái hình ảnh rất đẹp đẽ đúng không ạ? 또 친근한 모습으로 우리에게 나타나죠. Và nó hiện ra với chúng ta với một hình ảnh rất là thân quen đúng không ạ? 베드로 뒤에 마귀가 역사한 적이 있었는데 Đã có từng một lần ma quỷ đã làm việc sau lưng của Phi-e-rơ à? 베드로가 자신도 몰랐어요. Đến cả Phi-e-rơ lúc đó cũng không biết việc này à? 예수님이 책망하시니까 알았잖아요. Khi mà Đức Chúa Giêsu trách mắng lúc này Phi-e-rơ mới nhận ra 예, 마귀 사단아 내 뒤로 물러가라. Satan hãy lui ra khỏi ta, 너는 나를 넘어뜨리는 자로다. ngươi là kẻ muốn làm ta vấp ngã. 그 베드로가 깜짝 놀랐을 거예요, 그죠? Và có lẽ rằng Phi-e-rơ đã rất ngạc nhiên khi mà nghe điều 베드로는 đó. 좋은 말을 해드린 건데 예수님께. Mặc dù Phi-e-rơ thì đang nói lời tốt cho Đức Chúa Giêsu, 그래서 하나님의 일을 생각지 아니하고 사람의 일을 생각하는 것이 마귀가 원하는 겁니다. điều mà ma quỷ mong muốn ở đây đó là làm cho mình không suy nghĩ đó là công việc của Đức Chúa Trời, mà chỉ làm cho mình suy nghĩ việc của con người à. 사랑은 사랑인데 인간적인 사랑이고 Tình yêu thương mặc dù là tình yêu thương nhưng là tình yêu thương mang tính con người à. 열심은 열심인데 Siêng năng mặc dù là siêng năng đấy ạ, 영혼을 사모하는 열심이 아니라 nhưng không phải là 육신적인 열심이고 sự siêng năng mang tính thuộc linh mà là sự siêng năng mang tính xác thịt à. 그것을 책망하신 거죠. Chúa trách mắng điều đó đúng không ạ? 베드로가 몰랐어요. Phi-e-rơ đã không biết à. 베드로 가까이서 마귀가 있었지만은 베드로 몰랐습니다. Mặc dù ma quỷ ở gần với Phi-e-rơ nhưng mà Phi-e-rơ lại không biết điều này à. 예, 그래서 마귀는 멀리 있는 거 아니고요. Ma quỷ không phải là ở xa với chúng ta đâu ạ. 지금도 여기 조름마귀가 있네요. Và ở 조름마귀. đây cũng đang có những con ma quỷ ngủ đấy ạ. 조름마귀가 있어요. Có con ma quỷ buồn ngủ đấy ạ. 그 진짜 있습니다. Thực sự có đấy ạ. 왜냐면 이제 마치겠습니다 하면요 잠이 딱 안 들어요. 그 Bởi 뒤로. vì là ngay sau khi mà nói rằng bài giảng bây giờ kết thúc là mình tỉnh phát luôn lại ạ. 그거 아세요? Mọi người có biết điều đấy 이제 không ạ? 한 절만 보고 마치겠습니다 Khi mà nghe thấy cái câu là bây giờ chúng ta xem một câu nữa là kết thúc bài giảng ạ, 그래도 잠이 번쩍해요. tự dưng lúc đấy ạ mình tỉnh ngủ hẳn ạ. 신기하죠. Rất thần kỳ đúng không ạ? 그 조름마귀가 있어요. Ở đây là có con ma quỷ buồn ngủ đấy ạ. 그죠? Đúng không ạ? 가까이 있어, 가까이. Nó ở rất gần mình ạ. 예, 에베소서의 성령의 검은 성령의 검. Ở trong sách Ephesos có nói là gươm của Thánh Linh đúng không ạ? 단검이잖아, 단검. Cái gươm này là cái gươm ngắn ạ. 근거리 공격 무기입니다. Là một cái dụng cụ để mình có thể tấn công ở cự ly gần ạ. 그리고 비둘기 같이 순결하라 Và 말씀하셨습니다. Chúa đã nói rằng hãy đơn sơ như chim bồ câu. 예, 이 비둘기 하면 뭐가 생각나세요? Khi mà nói đến chim bồ câu thì chúng ta sẽ nghĩ đến cái gì ạ? 비둘기는 성령의 그림자고 Chim bồ câu là tượng trưng chỉ về Thánh Linh ạ. 또 비둘기는 평화의 상징이에요. Và chim bồ câu còn là tượng trưng cho sự hòa bình ạ. 예, 그래서 우리 교회 그 로고에도 비둘기가 있죠. Nên là ở trên logo của hội thánh của chúng ta cũng có con chim bồ câu đúng không ạ? 그리고 유엔 아시죠? 유엔. Mọi người có biết Liên Hợp Quốc không ạ? 국제 연합 유엔. Liên Hợp Quốc là một tổ chức quốc tế ạ, liên hiệp 세계 các quốc gia. 평화를 위한 기구잖아요. Đó là một tổ chức quốc tế nhằm mục đích duy trì hòa bình thế giới ạ. 거기 유엔의 엠블럼을 보면은 로고를 보면은 Nếu như chúng ta nhìn vào biểu tượng của Liên Hợp Quốc ạ, 거기에 이제 감람나무, 그러니까 중앙에 이제 세계 지도가 있고 이 가에 감람나무 가지가 이렇게 그려져 있습니다. ở trên đó thì có vẽ hình của trái đất và sau đó ở bên cạnh là những cái cây ô liu ạ. 예, 노아가 이 홍수 때 물이 감한 여부를 알고자 비둘기를 날려보내잖아요. Sau khi mà đại hồng thủy Noe diễn ra thì để có thể đo được mực nước đã rút đến đâu, Noe đã thả chim bồ câu ra đúng không ạ? 비둘기가 뭘 가지고 왔습니까? Lúc đó thì chim bồ câu đã đem cái gì về ạ? 감람새 잎사귀 가져왔잖아요. Nó đã đem về một cái lá cây ô liu mới đúng không ạ? 그래서 이 비둘기가 좋은 소식을 가져오는 것이고 Con chim bồ câu là một loài chim đem về tin tức tốt ạ. 비둘기가 평화의 상징이거든요. Và chim bồ câu là tượng trưng cho sự bình an ạ, hòa bình ạ. 과거의 사람들은요, Và những người ở trong quá khứ ạ, 이 그 간에 쓸개가 있어요.
Ở trong cơ thể của chúng 간 ta, 옆에 ở bên cạnh gan thì có túi mật ạ. 쓸개에서 이제 쓸개즙이 나오죠. Ở túi mật thì nó sẽ tiết ra cái tuyến mật đúng không ạ? Nước mật ạ. 그 소화액입니다. 소화액. Và cái này nó là cái chất kích thích tiêu hóa ạ. 네. 근데 사람들은 이 쓸개에서 미움과 분노가 나온다라고 생각했다 그래요. Và người ngày xưa thì suy nghĩ rằng từ tuyến mật thì nó sẽ tạo ra sự oán ghét và cái sự căm phẫn ạ. 예. 그러니까 과거의 사람들은 Những người ở trong quá khứ ạ, 호르몬 이런 거 잘 모르잖아요. họ không biết 몰랐잖아요. rõ cái được gọi là hormone đúng không 그러니까 ạ? 이 내장에서 Nên là họ suy nghĩ rằng ở trong nội tạng 여러 가지 감정이라든지 그런 것들이 내장에서 올라온다고 nó 생각했거든요. sẽ trào dâng ra những cái cảm xúc khác nhau ạ. 그래서 특별히 이제 담즙에서 이제 미움이나 화 같은 것들이 거기서 이제 생겨난다라고 생각했습니다. Và đặc biệt người ta suy nghĩ rằng ạ, ở mật ạ thì nó sẽ tạo ra những cái cảm xúc như là oán trách hay là căm ghét, thù oán ạ. 예. 예, 그런데 이 비둘기가요 쓸개가 없대요. Nhưng mà thấy bảo rằng con chim bồ câu thì nó không có túi mật ạ. 그러니까 그래서 과거의 사람들이 비둘기가 평화의 상징이다 그렇게 생각했다고 Bởi vậy nên 하더라고요. là những người ở trong quá khứ ngày xưa thì suy nghĩ rằng con chim bồ câu chính là một loài tượng trưng cho sự hòa bình ạ. 하여튼 비둘기는 좋은 짐승입니다. Nói 그렇죠? chung ạ, chim bồ câu là một loài tốt ạ. 예, 비둘기가 한번 결혼을 하면은 Và một khi mà chim bồ câu đã kết giao với bạn đời của mình ạ, 바람 피지 않는다고 그래요. thì người ta nói rằng nó sẽ không có đi ngoại tình với con khác nữa ạ. 그 처음 맺어진 그 짝하고 계속 지낸다고 합니다. Nó sẽ liên tục ở cùng với lại cái con bạn đời lần đầu tiên mà mình đã kết giao ạ. 이 노아가 그 비둘기를 날려보내기 전에 까마귀를 날려보냈죠. Trước khi mà Noe thả chim bồ câu đi thì Noe đã thả con quạ đi trước đúng không ạ? 예. 근데 까마귀가 어떻게 했어요? 돌아오질 않아요. Nhưng mà con quạ thì thế nào? Nó không quay trở về nữa đúng không ạ? 예. 하여튼 딴 데 정신 팔려가지고 안 돌아왔어요. Tóm lại ạ, thì nó đã bị bán tinh thần của mình tập trung vào cái khác nên không quay về nữa ạ. 까마귀는 부정한 짐승이잖아요. Con quạ là loài động vật không thanh sạch đúng không ạ? 예. 그래서 막 여기저기 뭐 날아다녔는데 Nó đã bay đây bay đó ạ. 뭐 대표적인 그런 해석이 Một Mà trong mày những gì? cái phân tích tiêu biểu nhất ạ, 예, 그 당시에 이제 많은 그런 짐승들이 죽었기 때문에 thì có nói rằng tại vì thời điểm đó đã có nhiều động vật chết ạ. 예, 그런 그 썩은 고기들을 이렇게 먹고 다니지 않았을까 그렇게 해석하는 경우가 있잖아요. Nên là chắc là quạ đã đi bay đây bay đó để rỉa những xác chết ạ. 예, 그래서 쌉chết? 그 까마귀가 잡식성이고 Quạ là loài ăn tạp ạ, 육식을 하고 và nó ăn thịt nữa ạ. 그리고 이 야행성이라고 그러죠. Và nó là một loài chim về đêm ạ. 그게 이제 성경적으로는 다 안 좋은 의미예요. Và tất cả những cái này nó đều là những cái mặt ý nghĩa không tốt theo Kinh Thánh ạ. 육식은 뭐 우리 육신의 정욕을 말하고 Là một loài ăn thịt là chỉ về thể xác của chúng ta. 잡식은 Một loài ăn tạp, 이게 분별력이 없는 것을 말하잖아요. ăn tạp là chỉ về cái sự không biết phân biệt đúng không ạ? 야행성이다. Và một loài chim hoạt động về đêm. 우리 그리스도인들은 낮에 속하였고 그랬죠? 낮에 속하였다. Còn cơ đốc nhân chúng ta đã được nói là những người thuộc về ban ngày đúng không ạ? 예, 그래서 이제 다 안 좋은 의미입니다. Nói chung là những đặc điểm của con quạ đều là có ý nghĩa không tốt ạ. 그런데 이제 노아가 비가 이제 홍수가 시작이 되고 Khi mà trận mà đại hồng thủy Noe diễn ra, 예, mưa tuôn xuống. 비둘기를 날려보낸 그 시점은 Còn cái thời điểm mà 까마귀 날려보낸 시점은 Noe thả quạ ra 한 10개월 지난 후거든요. 10개월. là thời điểm sau khi diễn ra trận đại hồng thủy khoảng 10 tháng ạ. 그러면은 10개월이면 다 부패되고 썩어 없어지잖아요. Và người ta suy nghĩ rằng nếu như là 10 tháng trôi qua rồi thì chẳng phải là những cái xác chết kia thì nó đã bị phân hủy hết hay sao ạ? 아니, 근데 그 까마귀가 어떻게 그렇게 뭐 먹을 것이 있었을까? 시신들이 있었을까? Thì làm sao mà con quạ nó có thể tìm được những thi thể để ăn ạ? 근데 그게 좀 궁금했거든요. Thầy cũng đã thắc mắc điều đấy ạ. 그런데 바닷물의 수온이 낮으면 Nhưng mà nếu như nhiệt độ nước biển thấp ạ, 이 사체가 썩지 않는다 그래요. thì thấy bảo rằng thi thể nó sẽ không có phân hủy ạ. 아, 그럴 수 있겠다.
그러니까 Ờ, 바닷물의 온도가 10도가 그러니까 20도 이상 되면은 금방 썩어버리고 nếu như nhiệt độ nước từ 20 độ trở lên ạ thì xác chết rất dễ phân hủy ạ. 근데 이제 10도 미만이면은 Nhưng khi mà xác chết ở dưới cái độ nhầm khi nước biển ở dưới 10 độ ạ 천천히 썩는데요. 1년 넘게. thì cái xác đó nó sẽ phân hủy một cách rất từ từ ạ, trong vòng 1 năm ạ. 아, 그래서 까마귀가 먹을 것이 있었을 수도 있겠다. Bởi vậy mà quạ có thể có cái ăn ạ. 고래도 보니까요. 고래도. Và kể cả như con cá voi ạ. 고래가 이제 숨을 쉴 때마다 이산화탄소를 자기 지방이랑 단백질 사이에 이렇게 저장을 하거든요. Bình thường ạ, khi mà cá voi mỗi lần hít thở nó sẽ hấp thụ lượng khí CO2 và chứa nó vào trong khoang mỡ và khoang thịt của mình ạ. 고래 한 마리의 그 탄소를 없애는 능력은 1,500그루 나무하고 똑같대요. Người ta nói rằng khả năng hấp thụ khí CO2 của một con cá voi tương ứng với khoảng 1.500 cây ạ. 근데 고래가 죽으면 가라앉거든요, 이렇게. Và khi mà cá voi chết thì nó sẽ chìm xuống dưới đáy biển ạ. 그리고 많은 양의 탄소를 자기 몸에 가두어 놓는다고 알려져 있어요. Và như được biết thì lúc này cá voi nó sẽ bảo quản lưu trữ cái lượng khí CO2 ở trong thân mình ở dưới biển ạ. 근데 좀 저는 이해가 안 됐거든요. Và thầy không hiểu được cái này ạ. 수백 년 동안 가둬놓는다고 하니까 자기 몸에 탄소를. Ở đây có nói rằng nó có thể bảo quản khí CO2 hàng mấy trăm năm ở trong cơ thể của mình ở dưới lòng biển. 그럼 어떻게 안 썩을까? Thế làm sao mà xác của con cá voi lại không phân hủy ạ? 근데 이번에 이해가 됐어요. Nhưng mà lần này thì thầy hiểu được ạ. 고래가 가라앉으면 심해로 가라앉잖아요, 그죠? 심해, 깊은 바닷속에. Khi mà cá voi nó chìm xuống thì nó sẽ chìm xuống đáy biển sâu đúng không ạ? 보통 심해의 평균 수온이 2도 정도밖에 안 된대요. Và người ta nói rằng nhiệt độ bình quân của đáy biển sâu chỉ có dao động khoảng 2 độ ạ. 그러면은 거기에 수백 년 동안 안 썩고 있을 수가 있는 Nếu 거예요. vậy thì nó có thể không bị phân hủy trong mấy trăm năm ạ. 그렇구나. Lúc này thầy mới hiểu ạ. 그래서 이제 수백 년 동안 탄소를 가두어 놓는다고 그러는데 Nên là nó mới có thể lưu trữ cái lượng khí CO2 lâu như vậy trong hàng mấy trăm năm ạ. 죄송합니다. 딴소리를 해가지고. Nói chung xin lỗi mọi người vì thầy đang chia sẻ. 비둘기로 다시 돌아가서 Chúng ta cùng quay lại chia sẻ chim bồ câu ạ. 이 비둘기가 제사 때도 사용이 되는 그 짐승이거든요. Chim bồ câu cũng là loài được sử dụng khi mà người ta làm vật dâng tế lễ ạ. 창세기 한번 Chúng ta cùng 찾아보시죠. mở sách Sáng Thế Ký ạ. 창세기 15장. Sáng Thế Ký đoạn 15 ạ. 창세기 15장 9절입니다. Sáng Thế Ký đoạn 15 câu 9 ạ. 여호와께서 그에게 이르시되 나를 위하여 3년 된 암소와 3년 된 암염소와 3년 된 수장과 산 비둘기와 집 비둘기 새끼를 취할지니라. Ngài đáp: Con hãy đem cho ta một con bò cái 3 tuổi, một con dê cái 3 tuổi, một con chiên đực 3 tuổi, một con chim ngói 3 tuổi và một con bồ câu non. Con. 예, 여기 이제 비둘기가 제물로 사용이 됐는데 Ở đây thì có nói chim bồ câu được sử dụng làm tế lễ ạ. 이 비둘기는요 가난한 자들을 위한 제물이에요. Chim bồ câu là sử dụng vì những người nghèo ạ. 예, 그래서 암염소, 뭐 송아지, 양 이런 거 비싸잖아요. Những con như là bò cái hay là dê thì nó mắc tiền đúng không ạ? 그래서 돈이 없는 사람들 Nên là những người mà không có tiền ạ. 또 진짜 돈이 없으면 산에 가서 산비둘기를 잡는 거예요. Nên là những người mà thậm chí không có tiền thực sự thì họ đã phải lên núi để bắt bồ câu rừng về ạ. 그래서 돈이 없어도 신앙생활을 할 수 있고 Tức là dù không có kinh tế thì chúng ta vẫn có thể thực hiện đời sống đức tin được ạ. 또 주님은 가난한 자를 생각하는 분이시죠. Chúa là đấng suy nghĩ đến cả người khó khăn, nghèo khó ạ. 예. 가난한 자들에게 복음이 전파된다고 그랬죠. Như Chúa đã nói là tin lành được truyền giao đến những người nghèo khó đúng không ạ? 예. 그리고 가난한 자들을 생각하라고 그랬습니다. Và Chúa cũng nói là hãy suy nghĩ đến những người nghèo khó ạ. 예. 사도들이 그렇게 말했잖아요. Các sứ đồ thì cũng đã nói như vậy đúng không ạ? 근데 이게 그 지난주 말씀이랑 좀 안 맞을 수 있죠. Nội dung này thì nó có thể không khớp với tuần trước đúng không ạ? 출애굽기 23장 한번 보세요. Chúng ta cùng mở Xuất Ai Cập Ký đoạn 23. 출애굽기 23장. Xuất Ai Cập Ký đoạn 23. 3절입니다. Câu 3. 가난한 자의 송사라고 편벽되이 두어하지 말지니라.
Con cũng chớ thiên vị người nghèo trong việc kiện tụng. 예. 갈라디아서 2장도 한번 보시죠. Chúng ta mở Galati đoạn 2 nữa. 갈라디아서 2장. Galati đoạn 2 ạ. 갈라디아서 2장 10절입니다. Galati đoạn 2 câu 10 ạ. 다만 우리에게 가난한 자들 생각하는 것을 부탁하였으니 이것을 나도 본래 힘써 행하노라. Họ chỉ nhắc chúng tôi một việc là phải nhớ đến người nghèo khó và việc mà tôi đã tích cực làm. 예. 이 성경에는 가난한 자들을 도우라고 그랬잖아요. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nói là hãy giúp đỡ người nghèo đúng không ạ? 예, 물론 이제 그 돕는 것은 순서가 있습니다. 그렇죠? Đương nhiên trong việc giúp đỡ thì có thứ tự ạ. 예, 예, 일단 가족들이 돕는 것이고 Trước tiên là mình phải giúp đỡ từ gia đình của mình đã ạ. 그다음에 정말 도움을 받아야 되는 사람들에게 예, 돕는 것이죠. Sau đó là mình giúp đỡ những người thực sự cần phải giúp đỡ ạ. 예. 그리고 이 가난한 자는 특별히 이제 예, 돈이 없는 사람들만 의미하는 것이 아니고 Và người nghèo ở đây thì không phải là chỉ ý nghĩa về những người nghèo khó về tiền bạc ạ, 예, 예, 연약한 사람들을 말하는 거잖아요. mà còn nói về những người yếu đuối ạ. 예, 그래서 신앙이 약한 사람들을 붙들어 주라 그랬죠. Bởi vậy nên Chúa cũng đã nói là hãy nắm giữ những người có đức tin yếu đuối đúng không ạ? 그런데 여기 이제 출애굽기 23장 Nhưng ở trong Xuất Ai Cập Ký đoạn 23 네, 이런 좀 그 기록된 의미를 목적을 잘 파악을 하셔야 됩니다. mình 그래야 phải nắm- 상충이 안 돼요. mình phải nắm rõ cái mục đích ghi chép phần này thì mới không bị nhầm lẫn cái ý của nó ạ. 출애굽기 23장에는 분별을 말하는 겁니다. 분별. Xuất Ai Cập Ký đoạn 23 là nói về sự phân biệt ạ. 네, 그러니까 뭐 가난한 자라고 무조건 편드는 게 아니고요. Nên là không phải 약자라고. là cứ là người yếu đuối là người nghèo thì sẽ được về phía đó một Vì- cách vô điều kiện ạ. 약한 것은 도와줄 수 있지만 Mặc dù là cái yếu ạ, mình có thể giúp ạ. 죄는 도와줄 수가 없어요. 죄. Nhưng mà đối với tội lỗi thì mình không thể giúp ạ. 그러니까 이 분별은 해야 되는 거예요. 분별. Mình cần phải có cái sự phân biệt ạ. 그죠? Đúng không ạ? 당연히 가난한 자, 여기 갈라디아서에서 말하는 가난한 자를 도우라는 것은 우리가 이제 영육 간에 돕는 것을 말하는 것이고. Còn cái việc giúp đỡ giống như ở trong Galati ạ, đoạn 2 thì có nói là chúng ta giúp đỡ về mặt phần xác và phần linh ạ. 예, 그죠? Đúng không ạ? 그래서 좀 분별할 필요가 Nên chúng ta 있습니다. cần phải có cái sự phân biệt ạ. 그리고 고린도후서 9장도 한번 Chúng 보시죠. ta mở Cô-rin-tô 2 đoạn 9 ạ. 고린도후서 9장 Cô-rin-tô 2 đoạn 9 ạ. 11절에 Câu 11 ạ. 예, 고린도 전서입니다. Chúng ta cùng mở Cô-rin-tô nhất ạ. 고린도 전서 Cô-rin-tô nhất 예, 9장 đoạn 2 ạ. 고린도 전서 9장 Cô-rin-tô nhất đoạn 9 ạ. 11절입니다. Câu 11 ạ. 우리가 너희에게 신령한 것을 뿌렸은즉 너희 육신의 것을 거두기로 과하다 하겠느냐? Nếu chúng tôi đã gieo những điều thiêng liêng giữa anh em thì việc gặt được vật chất từ anh em là việc quá đáng sao? 예, 여기는 이제 신령한 것을 뿌렸다고 그러죠. Ở đây đã nói là chúng tôi đã gieo những điều thiêng liêng ạ. 이제 교회의 존재 목적은 Mục đích mà hội thánh tồn tại ạ, 신령한 것을 뿌리는 데 있어요. đó là được tập trung vào việc gieo những điều thiêng liêng ạ. 예, 신령한 것을 뿌리기 위해서 가난한 자들 돕는 거지. Mình giúp đỡ người nghèo là để gieo những điều thiêng liêng ạ. 이거 좀 오해하시면 안 Nên 됩니다. là chúng ta không được hiểu lầm điều này ạ. 그리고 이 비둘기는요. Và con chim bồ câu ạ, 성경에 보면은 슬피 우는 짐승으로 나와 있어요. ở trong đó có nói ạ, chim bồ câu là loài khóc lóc đớn đau ạ. 네, 한 구절만 찾아볼까요? Chúng ta cùng tìm một câu ạ. 네, 이사야 Ê-sai 38장 đoạn 38 ạ. 이사야 38장 Ê-sai đoạn 38 ạ.
14절입니다. Câu 14 à. 나는 재미같이 핫같이 지적이며 비둘기같이 슬피 울며 나의 눈이 쇠하도록 앙망하나이다. 여호와여 내가 압제를 받사오니 나의 중보가 되옵소서. Tôi rầm rì như chim hạc, chim yến, gù gù như chim bồ câu, mắt tôi mòn mỏi nhìn lên cao. Lạy Chúa, con đang trong cơn khốn đốn, xin Ngài cứu giúp con. 예, 여기 비둘기같이 슬피 운다고 Ở 그랬잖아요. trong này con nói là gù gù như chim bồ câu đúng không ạ? 비둘기 우는 소리 들어보셨어요? Mọi người hôm nay đã nghe thấy tiếng chim bồ câu chưa ạ? 예, 그 특별히 산비둘기 우는 소리가 진짜 좀 슬퍼 보이더라고요. Đặc biệt là cái tiếng nó rên dài ra nghe rất là buồn ạ. 예, 이 비둘기는 슬퍼할 수 있는 짐승이에요. Con chim bồ câu là loài có thể buồn ạ. 예, 그래서 잘못된 것을 보면은 슬퍼할 수 있잖아요, 그렇죠? Khi mà nhìn vào những cái điều sai trái mình có thể buồn đúng không ạ? 예. 이제 슬픈 거 보면은 슬퍼해야죠. Khi mà nhìn vào điều buồn thì mình phải buồn chứ ạ? 예. 불쌍한 걸 보면 불쌍하게 여기고. Nhìn vào cái tội nghiệp đáng thương thì chúng ta phải có lòng thương xót ạ. 예. 그 예수님도 그렇게 하셨잖아요. Đức Chúa Giêsu cũng đã làm như vậy đúng không ạ? 그래서 이 마음이 부드러울 때 Khi mà tấm lòng của chúng ta mềm mỏng ạ, 눈물도 나는 것이고 nước mắt mình cũng tuôn rơi ạ. 마음이 부드러워야 이 감정도 올라오지 않겠습니까? Tấm lòng của mình phải mềm mỏng thì mới có thể dâng trào cảm xúc được chứ ạ? 네. 그래서 이 비둘기가 갖고 있는 특징들이에요. Đó là những đặc trưng mà chim bồ câu mang theo ạ. 노아가 비둘기를 날려보냈을 때 Khi mà Noe thả chim bồ câu bay đi ạ, 비둘기는 접촉점을 찾지 못해서 다시 돌아오게 됩니다. chim bồ câu không tìm được cái điểm để đậu ạ. Đây là nó đã quay trở về ạ. 그 순결이라는 것은 때묻지 않았다는 뜻이거든요. Thuần khiết có nghĩa là không bị dính bẩn ạ. 섞이지 않았다는 거예요. Nó không có bị pha lẫn ạ. 그래서 지혜는 어린아이가 되고 악에는 지혜는 어린아이가 되지 말고 악에는 어린아이가 되라 말씀하셨죠? Kinh Thánh đã nói là về sự khôn ngoan thì đừng trở nên như con trẻ, nhưng về sự gian ác, về tội lỗi thì phải trở nên như con trẻ đúng không ạ? 예. 그러니까 악에서는 구분돼야 되는 거죠. Tức là mình phải phân biệt riêng mình ra khỏi điều ác ạ. 예. 그러니까 비둘기는 더러운데 앉을 수가 없는 거예요. Con 자기가 chim bồ 생각할 때. câu thì nó tự phán đoán rằng mình không có thể đậu vào cái chỗ dơ được ạ. 그 거룩한 발이죠. Đôi chân của nó là đôi chân thánh khiết đúng không ạ? 구별되어 있는 Là 발이잖아요. một đôi chân biệt riêng đúng không ạ? 그리고 생각 자체가 이제 순수한 겁니다. Và chính suy nghĩ của nó cũng rất là 네. thuần túy ạ. 그 악한 것에 박지 않고 악한 것에 어두운 거예요. Nó không có tiếp nhận cái điều ác, bởi vì tiếp nhận điều ác thì sẽ trở nên bóng tối ạ. 일단 이 마음이 순수한 게 진짜 중요하죠. Tấm lòng thuần khiết 신앙생활을. là điều rất quan trọng trong khi chúng ta thực hiện đời sống đức tin đúng không ạ? 디모데 후서를 한번 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Timôthê 2 ạ. 디모데 후서 Timôthê 2 3장입니다. đoạn 3. 디모데 후서 3장 Timôthê 2 đoạn 3 10절 câu 10 ạ. 나의 교훈과 행실과 의향과 믿음과 오래 참음과 사랑과 인내와 Về phần con đã theo sát các lời dạy dỗ, cách cư xử, mục đích sống, đức tin, lòng kiên nhẫn, tình yêu thương, lòng kiên định của ta. 핍박과 고난과 또한 안디옥과 이고니온과 루스드라에서 당한 일과 어떠한 핍박받은 것을 내가 과연 보고 알았거니와 주께서 이 모든 것 가운데 나를 건지셨느니라. Cũng như trong những cơn bắt bớ, nỗi khổ đau đã trải đến cho ta tại thành Antioch, Iconi và Lystra, ta đã chịu đựng những sự bắt bớ đó, nhưng Chúa luôn giải cứu ta khỏi tất cả. 사도 바울께서 Sứ đồ Phaolô ạ, 자기가 갖고 있는 좋은 것들을 이제 말씀해 주셨는데 đã chia sẻ những điều tốt của mình ạ. 이 10절에 이제 세 번째 보면 의향이 나오잖아요. 의향. Và ở trong phần số 3 của câu 10 có nói đến mục đích sống ạ. 이 의향이라는 것은 마음에 있는 동기를 말하는 거예요. Mục đích sống ở đây là nói về động cơ ở trong tấm lòng ạ. 마음에 있는 뜻을 말하는 겁니다. Là nói về ý muốn ở trong lòng ạ. 그래서
베트남어 1925년 버전에 보면은 Nên là ở trong bản dịch Kinh Thánh 1925 của Việt Nam 원하는 뜻이라고 나와요. có dịch cái từ này là ý muốn 이게 2010년 버전의 목적은 조금 맞지 않아요. Còn cái 의미가. từ dịch là mục đích ở trong bản 2010 thì nó không có đúng nghĩa lắm 그건 마음 속에 있는 것을 말하는 거예요. Ở đây đang nói về cái ở trong tấm lòng 그러니까 사도 바울이 그 마음의 순수한 동기로 Bởi động cơ thuần khiết ở trong lòng của sứ đồ Phaolô 예, 사역을 했잖아요. mà ông đã làm công việc của Chúa 이 đúng không ạ? 비둘기 같은 거 이게 Đây là tấm lòng giống như chim bồ câu 마음에 다른 것을 품는 것은 Cái việc mà ấp ủ cái điều khác ở trong lòng 이거는 섞여 있는 거잖아요. Đó là sự pha lẫn đúng không ạ? 선과 악이 섞여 있다라고 Ác, 하는 거예요. thiện ác nó pha lẫn với nhau đấy 순수한 게 좋은 거예요. Điều tốt ở đây đó là giữ cái sự thuần khiết 악과 구별된 것이 순결이라고 할 수 있습니다. Có thể nói cái việc mà mình phân biệt với điều ác đó là sự thuần khiết 이 까마귀는 진짜 똑똑하다고 하더라고요. Người ta nói rằng con quạ nó rất là khôn 얼마나 똑똑하냐면 Nó khôn đến mức nào 자기가 이제 도토리를 먹는데 도로에다 갖다 놔요. 도로에다. Người ta nói rằng con quạ thì nó thích ăn quả sồi mà để ăn được quả sồi thì nó sẽ gắp quả sồi ra và đặt ở trên đường cái 그리고 차가 지나가잖아요. Sau đó nó đợi xe ô tô chạy qua 그럼 도토리가 깨지잖아요. 껍질이. thì cái vỏ của quả sồi nó sẽ bị tách ra 그럼 그거를 갖다 먹는. rồi sau đó là nó sẽ ăn cái lõi 그러니까 그 차량을 이용할 정도로 Tức là nó khôn đến mức độ là nó lợi dụng cái lực của xe 아주 지혜가 많대요. để nó ăn được cái lõi 근데 까마귀는 이제 악한데 지혜로운 거죠. 악한데. Nhưng mà con quạ thì nó lại khôn theo kiểu khôn lỏi, khôn Giống. về cái phía không tốt 우리가 영적으로 본다면 그죠? Chúng ta có thể nhìn về mặt phần linh của chúng ta như vậy. 그래서 이 비둘기 같이 순결하라. Tôi đã nói là hãy đơn sơ như chim bồ câu, 구별되라 이거예요. tức là hãy biệt riêng 가늠하는 여자들이여 hỡi những kẻ người nữ gian dâm, 세상과 벗된 것이 하나님의 원수임을 알지 못하느뇨? anh em không biết rằng kết bạn với thế gian là trở nên thù nghịch với Đức Chúa Trời sao? 예, 이거는 진짜 엄청난 말이에요. Đây là một lời rất lớn đấy 아니 세상과 벗된 것을 가지고 Đem theo cái việc là kết bạn với thế gian 어떻게 가늠했다고 말씀하십니까? mà Chúa lại liên kết với cái việc là đây là việc gian dâm 우리는 다 그렇게 생각 안 하죠. Chúng ta thì đều không nghĩ vậy đúng không ạ? 세상과 벗된 것이 그렇게 심각한 거라고 생각을 안 하는데 Chúng ta thì không suy nghĩ rằng việc kết bạn với thế gian nó lại là một việc nghiêm trọng như vậy. 근데 하나님 그렇게 보신다는 Nhưng mà Đức Chúa Trời thì lại nhìn như vậy 이 간음이라는 것은 배신이죠, 배신. Việc gian dâm ở đây chính là phản bội 그 배우자에 대한 배신이잖아요. Đó là sự phản bội với lại người bạn đời của mình đúng không ạ? 부부의 그 신뢰가 깨지는 겁니다. Nó sẽ làm phá vỡ cái sự tin tưởng của vợ chồng với nhau 그리고 배우자의 마음에 상처를 주는 거잖아요. Và nó gây tổn thương trong tấm lòng của người bạn đời đúng không ạ? 그러니까 하나님이 그렇게 느끼신다는 거예요. Tức là Đức Chúa Trời thì cảm nhận như vậy 세상과 벗된 삶을 살아갈 때 Khi mà chúng ta sống một đời sống kết bạn với thế gian 하나님의 마음을 여기다 얘기하신 겁니다. thì tấm lòng của Đức Chúa Trời sẽ trở nên như vậy và đây là điều mà Đức Chúa Trời đang bày tỏ về tấm lòng của mình 하나님하고의 관계가 깨진다 이거예요. Tức là khi mà mình kết bạn với thế gian thì tấm lòng của Đức Chúa Trời sẽ bị rạn nứt với chúng ta. 우리 고린도전서 Chúng ta cùng mở Cô-rinh-tô nhất 고린도 후서를 보겠습니다. Chúng ta mở Cô-rinh-tô 2 고린도 후서 6장 Cô-rinh-tô 2 đoạn 6 7장 1절부터 보실까요? Đoạn 7 câu 1 trước 7장 1절. Đoạn 7 câu 1 그런즉 사랑하는 자들아 이 약속을 가진 우리가 하나님을 두려워하는 가운데서 거룩함을 온전히 이루어 육과 영의 온갖 더러운 것에서 자신을 깨끗게 하자. Thưa anh em yêu dấu, vì có những lời hứa này, chúng ta hãy thanh tẩy chính mình khỏi mọi vết nhơ của thể xác và tâm linh, cũng hãy làm cho sự thánh hóa được trọn vẹn trong niềm kính sợ Đức Chúa Trời. 여기 약속이 있잖아요. Ở đây có nói là có lời hứa đúng không ạ? 이 약속이 무슨 약속입니까? Lời hứa này là lời hứa gì ạ? 6장 18절. Đoạn 6 câu 18
너희에게 아버지가 되고 Ta sẽ làm cha các ngươi, 너희는 내게 자녀가 되리라. các ngươi sẽ làm con trai, con gái ta. 이게 이제 약속인 거예요. Đây là lời hứa. 그래서 비둘기 같이 순결하라. Chúa nói rằng hãy đơn sơ như chim bồ câu. 우리가 순결한 삶을 살아가면 Khi mà chúng ta sống một đời sống thuần khiết 하나님이 우리 아버지의 역할을 해주신다는 거예요. thì Đức Chúa Trời sẽ đóng vai trò là cha của chúng ta. 14절입니다. Câu 14 này. 너희는 믿지 않는 자와 멍에를 같이 하지 말라. 의와 불법이 어찌 함께하며 빛과 어두움이 어찌 사귀며. Chớ mang ách chung với những kẻ chẳng tin, vì công chính và gian ác có kết hợp được với nhau chăng? Ánh sáng và bóng tối có dung hòa với nhau được chăng? 17절. Câu 17. 그러므로 주께서 말씀하시기를 너희는 저희 중에서 나와 따로 있고 부정한 것을 만지지 말라. 내가 너희를 영접하여. Vì vậy Chúa phán, hãy ra khỏi chúng nó, hãy phân rẽ khỏi chúng nó, đừng đá động đến đồ ô uế, thì ta sẽ tiếp nhận các ngươi. 그러니까 비둘기 같이 순결하라. 그 순결한 삶을 살 때 아버지의 능력이 우리와 함께 거하게 되는 겁니다. Khi mà chúng ta sống một đời sống thuần khiết giống như chim bồ câu thì quyền năng của Cha sẽ được ngự ở trên chúng ta. 요한복음 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Giăng ạ. 요한복음에는 요한 1서입니다. Ở trong sách Giăng nhất ạ. Chúng ta mở Giăng nhất ạ. 요한 1세에는 Ở trong Giăng nhất ạ. 세상에 있는 것들이 무엇인지가 기록돼 있죠. Ở trong đó có nói rằng những điều thuộc về thế gian là cái gì đúng không ạ? 요한 1서 2장 Giăng nhất đoạn 2 ạ. 15절입니다. Câu 15 ạ. 같이 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc. Chớ 이 yêu thế gian 세상이나 cùng những 세상에 gì 있는 trong thế 것들을 gian. 사랑치 Nếu ai 말라. yêu thế gian thì 누구든지 sự kính 세상을 yêu Đức Chúa Cha 사랑하면 không ở 아버지의 trong người 사랑이 ấy. 그 속에 있지 않니. 여기 세상과 세상에 있는 것들을 사랑하지 말라고 Ở 그랬잖아요. trong này đã nói là chớ yêu thế gian cùng những gì 예. ở trong thế gian đúng không ạ? 이게 그 야고보서 4장 4절이랑 연결되는 거예요. Nội dung này được liên kết với nội dung ở trong Gia Cơ đoạn 4 câu 4 ạ. 가늠하는 여자들이여. Ở những người nữ gian dâm 이거 연결되는 nó 거잖아요. được liên kết với nhau ạ. 16절에 세상에 있는 모든 것이 육신의 정욕과 안목의 정욕과 이생의 자랑이니 다 아버지께로 쫓아온 것이 아니요 세상으로 쫓아온 것이니라. Câu 16 ạ. Vì mọi sự trong thế gian như dục vọng của xác thịt, ham muốn của mắt và sự kiêu ngạo về cuộc sống đều không đến từ Đức Chúa Cha mà đến từ thế gian. 세상에 있는 것은 이제 대표적으로 이제 세 가지죠. Những cái thuộc về thế gian thì có đại biểu ở đây là 3 cái ạ. 육신의 정욕, 안목의 정욕, 이생의 자랑. Đó là những dục vọng của xác thịt, ham muốn của mắt và sự kiêu ngạo về cuộc sống ạ. 하와도 Kể cả Eva 이 세 가지로 유혹을 당한 겁니다. cũng đã bị cám dỗ bởi 3 điều này ạ. 선악과를 보고요. Khi mà Eva nhìn vào trái của cây biết điều thiện điều ác ạ, 먹음직하고 nhìn thấy nó 먹음직하고 đáng ăn, nó đẹp mắt lại còn muốn ăn đúng không ạ? 먹음직하고 Lại còn đáng để ăn, 보암직하고 thấy nó đẹp mắt 지혜롭게 할 만큼 탐스러운 나무인지라. và là một loài cây có thể làm cho mình trở nên khôn ngoan. 먹음직 Nhìn thấy đáng để ăn ạ. 육신의 정욕이잖아요. Đây chính là dục vọng của xác thịt đúng không ạ? 보암직 Và nhìn đẹp mắt 안목의 정욕입니다. là ham muốn của mắt đấy ạ. 지혜롭게 할 만큼 탐스러운 나무인지라. Và 이생의 자랑. và nhìn có thể như mình trở nên khôn ngoan ạ. Thì đây chính là sự kiêu ngạo về cuộc sống ạ. 마귀가 예수님을 미혹했을 때에도 Đúng ạ. 마귀가 예수님을 시험했을 때에도 그러니까 똑같이 시험하잖아요. Kể cả khi mà ma quỷ thử thách Đức Chúa Giêsu, ma quỷ cũng làm tương tự đúng không ạ? 세 가지. Nó dùng 3 cái ạ. 너무 배가 고프니까 Lúc đó Đức Chúa Giêsu rất đói bụng ạ. 40일 동안 금식하셨잖아요. Ngài đã kiêng ăn trong 40 ngày đúng không ạ? 이 돌들로 떡덩이가 되게 하라. Ma quỷ nói với Đức Chúa Giêsu rằng hãy biến những hòn đá này thành bánh đi. 육신의 정욕. Đây chính là dục vọng của xác thịt. 야, 그 나한테 절하면은 이 모든 세상을 권세를 다 주겠다. Ma quỷ nói tiếp, nếu ngươi mà cúi lạy ta thì ta sẽ trao quyền thế cai trị cả thế gian này cho ngươi. 안목의 정욕이잖아요. Đây là ham muốn của mắt đúng không ạ? 탐심이라고 탐심. Lòng tham à? 그리고 한번 그 꼭대기에서 떨어져 봐라. Ngươi hãy lên đỉnh của nóc đền thờ kia và hãy thử rơi xuống xem. 하나님의 아들이라면 Nếu ngươi là con của Đức Chúa Trời 떨어져도 안 죽을 거 아니냐. thì chẳng phải là ngươi rơi xuống thì cũng không chết hay 하나님의 sao? 아들이라는 거 한번 드러내 봐라 이거예요. Ngươi hãy bày tỏ ra mình là con của Đức Chúa Trời đi. 이생의 자랑이잖아. Đây là sự kiêu ngạo của cuộc sống đúng 그러니까 không ạ? 우리의 모든 그 유혹들이 이 세 가지 안에 다 들어가 있죠. Mọi những sự cám dỗ của chúng ta nó đều được bao gồm ở trong 3 điều này ạ.
그래서 육신, 그 까마귀랑 반대인 거예요. Nó ngược lại với lại ma quỷ à? À, nó ngược lại với con quạ à? 까마귀 뭐 육식성, 잡식성, 야행성. Con quạ là loài ăn thịt và là loài ăn tạp cũng như là loài hoạt động về Ừ. đêm ạ. 그 세상 사람들은 자기 육신의 필요를 위해서 살잖아요. Những người thế gian thì sống vì những cái điều cần thiết cho thể xác của mình, đúng không ạ? 자기 육신이 원하는 대로 살잖아요. Sống theo những cái gì mà thể xác mình mong muốn, đúng không ạ? 뭐 욜로족이라고 그러나요? Nó được gọi là cái trào lưu YOLO, đúng không ạ? 알아요? Mọi người có biết trào lưu YOLO không ạ? 너는 한 번밖에 못 산다. Bạn chỉ sống có một lần ạ. 그게 욜로예요. Đó là YOLO à? 네. 한 번밖에 못 사는 인생 하고 싶은 거 다 해라. Tức là bạn chỉ sống một lần nên là bạn hãy sống tùy ý mình. 하고 싶은 거 다 해라. Muốn làm gì hãy cứ làm thoải mái đi. 그 세상의 가르침이죠. Đấy là sự dạy dỗ của thế gian ạ. 근데 성경에서는 그 육신대로 살면 반드시 죽을 것이로되 이렇게 Nhưng ở Kinh Thánh 말씀하셨는데 đã nói rằng là nếu như chúng ta sống theo thể xác thì nhất định con đường mà chúng ta đi đến là sự chết ạ. 그리고 안목의 정욕은 Và những ham muốn của mắt, 탐심이잖아요. 탐심. đó là lòng tham ạ. 네. 욕심. Lòng tham, tham lam. 이게 이 욕심도 죄입니다. 그죠? Lòng tham cũng là tội lỗi, đúng không ạ? 예. 그리고 이 명예심. Mà lòng tham quyền lực, 예. danh dự, danh tiếng. 우리가 주를 위해서 살 수도 있고 Chúng ta có thể sống vì Chúa ạ. 우리 자신을 위해서 살 수도 있는 겁니다. Nhưng mà chúng ta cũng có thể lại lựa chọn sống vì mình ạ. 주님을 위해서 사는 게 뭘까 하면 잘 생각해 보세요. Chúng ta hãy thử nghĩ một lần xem sống vì Chúa là sống như thế nào ạ? 주님을 위해 사는 것은 무엇일까? Cái việc sống vì Chúa là sống như thế nào ạ? 주일날 교회 나오는 것이 주님 위해서 사는 거 중에 하나죠. Cái việc mà đến hội thánh vào ngày Chủ nhật nó là một trong những việc sống vì Chúa, đúng không ạ? 예, 그것은 신앙생활 중에 하나인 겁니다. 그죠? Nó là một trong những điều thuộc vào đời sống đức tin của chúng ta, đúng không ạ? 어떤 분이 예배라는 말이 무엇이냐고 물어보시더라고요. Cũng có người thì hỏi thầy hỏi rằng là thờ phượng là gì ạ? 왜 세상 사람들은 예배라는 말을 많이 Tại 쓰거든요. vì sao? Đó là bởi vì những người thế gian thì sử dụng cái từ thờ phượng nhiều ạ, 주일날 hay là dâng lễ đấy ạ. 만나면은 예배 드리러 가세요? 이렇게 물어봐요. Ví dụ như gặp ai đó đi hội thánh nhà thờ thì sẽ vào ngày Chủ nhật thì hỏi rằng là đi lễ đấy ạ. 근데 우리 교회는 예배라는 말을 잘 안 쓰죠. Nhưng mà hội thánh chúng ta thì không mấy sử dụng cái từ đi lễ, đúng 이 không ạ? 구약 시대로 말하면 예배는 제사와 같은 거예요. Cái việc đi lễ nói về thời Cựu Ước thì nó giống như cái việc dâng tế lễ ạ. 예, 예수님이 그렇게 말씀하셨죠. Đức Chúa Giêsu đã nói như vậy, đúng không ạ? 예배하는 자가 신령과 진정으로 예배할지니라. Ai dâng tế lễ hãy dâng bằng sự linh thiêng, thiêng liêng 신령과 진정으로. và lòng chân thật ạ. 예, 신령은 영어로는 스피릿이에요. 성령입니다. 성령. Sự thiêng liêng ở đây trong tiếng Anh là spirit, tức là thánh 단린. là thánh linh ạ. 예, 진정은 truth, 진리를 말하는 거예요. Còn sự chân thật ở đây đó chính là truth, tức là nói về chân lý ạ. 예, 그거 말씀이죠. Là nói về lời của Chúa ạ. 그러니까 진정한 예배가 뭐냐? Vậy thì cái sự dâng lễ thực sự ở đây là gì ạ? 이 구원을 받아야 예배에 참여할 수 있고 Mình phải thực sự nhận được sự cứu rỗi thì mới có thể 그것도 tham 이제 dự vào 성령이- trong việc dâng lễ ạ. 들어오니까요. Khi mà mình nhận được sự cứu rỗi thì Thánh Linh đi vào 그리고 trong mình ạ. 말씀대로 사는 것이 예배에 참여하는 거죠. Và cái việc mình sống theo như lời của Chúa chính là việc mình tham dự vào trong cái việc dâng lễ ạ. 로마서 12장에 보면은 Ở trong sách Roma đoạn 11 ạ. 예, 이 세상을 본받지 말고 Đừng khuôn dập theo đời này 예, 산제사 드리려고 그러죠. mà hãy dâng sinh tế sống, đúng không ạ? 그게 예배인 거예요. Đó chính là việc dâng lễ ạ. 똑같은 말이에요. Cũng là một lời đấy ạ. 우리의 예배는 산 제사거든요. 산 Việc dâng lễ của chúng ta là dâng sinh tế sống ạ. 그러니까 우리가 구원받을 때 예배에 참여되고 Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ thì chúng ta có thể thực sự tham dự vào trong cái việc dâng lễ ạ. 예배는 계속 지속되는 Và 거예요. cái việc dâng lễ này nó liên tục được 그래서 kéo dài ạ. 내 삶을 드리는 것이 Cái việc mà mình dâng đời sống của mình lên ạ, 그게 예배입니다. 예배. đó chính là việc dâng lễ ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 고린도전서 5장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Cô-đinh-tô nhất đoạn 5 ạ. 고린도전서 Cô-đinh-tô nhất 5장 đoạn 5 ạ. 11절입니다. Câu 11 ạ. 이제 내가 너희에게 쓴 것은 만일 어떤 형제라 일컫는 자가
음행하거나 탐남하거나 우상 숭배하거나 후욕하거나 술 취하거나 토색하거든 사귀지도 말고 그런 자와 함께 먹지도 말라 함이라. Nhưng điều tôi viết cho anh em là đừng giao tiếp với bất cứ người nào tự xưng là anh em mà lại gian dâm hoặc tham lam, hoặc thờ thần tượng, hoặc chửi rủa, hoặc say sưa, hoặc trộm cướp, cũng không nên ăn chung với người như vậy. 여기 9절에는요. Ở trong câu 9 ở đây ạ. 내가 너희에게 쓴 것에 음행하는 자들을 사귀지 말라 하였거니와 이 말은 이 세상에 음행하는 자들이나 탐하는 자들이나 토색하는 자들이나 우상 숭배하는 자들을 도무지 사귀지 말라 하는 것이 아니니 만일 그리하려면 세상 밖으로 나가야 할 것이라. Câu 9 ạ. Trong thư viết cho anh em tôi đã đừng giao tiếp với những kẻ gian dâm. Tôi không có ý nói đến những kẻ gian dâm ở thế gian này hay những kẻ tham lam và trộm cướp hoặc những kẻ thờ thần tượng. Vì nếu vậy thì anh em phải rời bỏ thế gian này. 10절까지 읽었죠? 네. 10절이랑 이제 11절이랑 다르잖아요. 그죠? Câu 10 với câu 11 thì khác nhau đúng không ạ? 이 10절은 세상 사람들 가리키는 것이고 Câu 10 là chỉ về những người thế gian ạ. 11절은 Còn câu 11 ạ 교회 안에 들어와 있는 형제자매들을 가리키는 거죠. là chỉ về những anh chị em đi vào trong hội thánh ạ. 예. 우리가 해야 되는 것은 Điều mà chúng ta phải làm ạ, 복음을 전하는 것이지. đó là truyền giao tin lành ạ. 세상 사람들의 그 죄를 뜯어 고치는 것이 목적이 아니잖아요. Chứ không 그죠? phải mục đích của mình là để lôi ra sửa đổi những cái tội lỗi hay những cái sai trái của những người thế gian ạ. 그래서 뭐 전도하기 위해서 이 사람들 만나야 된다 이 말이에요. Tức là để truyền giảng thì chúng ta cũng phải gặp những người như thế này ạ. 그런데 문제는 이제 11절이죠. Nhưng vấn đề ở đây đó chính là nội dung trong câu 11절. câu 11 ạ. 예. 이거는 그리스도인이 이렇게 될 수 있잖아요. Cơ đốc nhân thì có thể trở nên như thế này đúng không ạ? 근데 이건 경고하고 있습니다. Nhưng mà ở trong này thì đang cảnh cáo ạ. 예. 사귀지 말고 Ở đây là đừng có giao tiếp ạ. 그런 자와 함께 먹지도 말라는 거예요. Và cũng đừng có ăn với những người như vậy. 왜 그럴까요? Tại vì sao ạ? 신앙에 손해 보니까 그런 거예요. Bởi vì là nó sẽ bị thiệt vào trong đức tin của mình ạ. 예. 몇 가지만 한번 보겠습니다. Mình sẽ xem một vài cái ạ. 음행하거나 탐람하거나. Gian dâm hoặc tham lam. 예. 이거 이 음행의 문제가 있죠, 그죠? Ở đây có cái vấn đề là gian dâm đúng không ạ? 이 성적인 부도덕, Những cái điều phi đạo đức về mặt giới tính ạ. 예, 이게 큰 죄입니다, 그죠? Đây là tội lớn đúng không ạ? 여기 잠깐 접어두시고 Mọi người đánh dấu lại cái phần này ạ. 마태복음 5장을 한번 보세요. Mở sang sách Matthew đoạn 5 một chút ạ. 마태복음 Matthew 5장입니다. đoạn 5 ạ. 27절. Câu 27 ạ. 또 간음치 말라 하였다는 것을 너희가 들었으나 Các con có nghe lời dạy chớ phạm tội tà dâm. 나는 너희에게 이르노니 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 간음하였느니라. Nhưng ta bảo cho các con biết, hễ ai nhìn phụ nữ mà ham muốn thì trong lòng đã phạm tội tà dâm với người ấy rồi. 예, 예수님께서 간음죄를 말씀하시고 Đức Chúa Giêsu thì đã nói về tội tà dâm ạ. 28절에 보시면요. Ở câu 28 ạ. 만일 내 오른 눈이 너로 실족해 하거든 빼어내 버리라. Câu 29 ạ. Nếu mắt bên phải khiến con phạm tội, hãy móc nó và ném đi. 예, 30절에 Câu 30 ạ. 또한 만일 내 오른손이 너를 실족하게 하거든 찍어내 버리라. Nếu tay phải của con gây cho con phạm tội, hãy chặt và ném nó đi. 이게 음행에 계속 연결되는 말씀이잖아요. Đây là những lời được liên kết với lại cái lời ở bên trên là nói về tội gian dâm ạ. 근데 이 눈을 얘기를 했거든요. Ở đây đã nói về con mắt ạ. 그러니까 음행죄의 시작은 Cái sự bắt đầu của việc gian dâm ạ 보는 것으로 시작하는 거예요. là bắt đầu từ việc nhìn ạ. 견물생심이라고 그러죠. Người ta có cái câu là kiến vật sinh tâm ạ. 예. 그 커피 있잖아요. Giống như là cà phê ạ. 예. 커피 좋아하세요? Mọi người có thích uống cà phê không ạ? 커피는 Cà phê ạ. 향을 마시는 것 같아. 향. Giống như là người ta ngửi hương của nó ạ. 아니 그 향이요 진짜 맛있어요. Cái hương của nó rất là thơm ạ. 커피가 진짜 먹고 싶어. Nên là làm cho mình kích thích là muốn uống cà phê đúng không ạ? 근데 먹으면 쓰거든요. Nhưng mà khi mà mình uống nước cà phê thì thấy nó có vị đắng ạ. 예. 그러니까 냄새가 더 좋은 것 같아. 향이. Nên là có vẻ như là cái cà phê nó tốt hơn ở đây là vì cái mùi hương ạ. 그 비슷한 겁니다. Cũng tương tự như vậy ạ. 그
학자들이 이제 조사를 해보니까 Khi mà các nhà học giả tiến hành điều tra 그 먹방 있잖아요, 먹방. ở những cái chương trình như là mukbang ăn uống 저도 가끔씩 보는데 thỉnh thoảng thì thầy cũng thấy hiển thị video đó và cũng bấm vào xem 되게 맛있게 먹잖아요. Thầy thấy là người ta ăn rất là ngon đúng không ạ? 근데 먹방을 보는 사람들이 살이 찐대요. Và người ta nói rằng những người thường xuyên xem mukbang thì sẽ bị mập 이게 우리의 뇌가요. 먹는 것하고 보는 것하고 구분을 잘 못한답니다. Tức là người ta nói rằng não bộ của chúng ta thì không phân biệt rõ được từ cái việc thực tế ăn và cái việc nhìn 그리고 남이 먹는 거 보면요. Và khi mà chúng ta nhìn người khác ăn 먹고 싶은 거예요. thì mình sẽ có cái nhu cầu là muốn ăn 식욕이 생기죠, 식욕. Mình sẽ hình thành cái khẩu vị của mình tăng khẩu vị. 그런데 음행이라는 것도 마찬가지. Nhưng mà trong cái việc gian dâm thì nó cũng vậy 눈으로 시작하거든요. Nó bắt đầu từ con mắt 그래서 욥이 말했죠. Bởi vậy nên Job đã nói 내가 내 눈과 언약을 세웠나니 어찌 처녀에게 주목하랴. Tôi đã lập giao ước với mắt tôi, làm sao tôi còn dám nhìn một trinh nữ? 처녀를 주목하랴. Làm sao mà dám nhìn một trinh nữ? 그는 음욕을 어찌 품으랴 이런 뜻입니다. Ý nghĩa ở đây là làm sao mà tôi dám mang theo lòng dâm dục được? 눈을 얘기했거든요. Ông đã nói là- 음란을 말하면서. Khi mà ông nói về cái tội gian dâm thì ông đã nói về con mắt nữa 그러니까 이 보는 게 중요한 거예요. Tức là cái việc mình nhìn vào đâu là điều quan trọng 이 사람 몸에는요 음욕 그 저장소가 있대요. Thấy bảo rằng trên cơ thể của con người của chúng ta thì có một cái bộ phận nó sẽ lưu trữ cái sự dâm dục 네, 그래서 음란한 것을 볼 때마다 Nên là mỗi khi mà chúng ta nhìn những cái nội dung mà gian dâm 음욕이 찹니다. thì cái sự gian dâm ở trong lòng nó sẽ trào dâng lên 그래서 이 보는 것이 되게 중요한 Bởi 거예요. vậy nên cái việc mà chúng ta nhìn là điều rất quan trọng 보는 것을 주의해야 돼요. Mình phải chú ý từ cái nhìn 요즘에는 우리 시대는 Còn dạo gần đây trong thời đại của chúng ta 보지 bây giờ, 말아야 될 것들이 너무 많잖아요. có rất nhiều những cái mà chúng ta không nên nhìn 보지 말아야 될 것들이 너무 쉽게 드러나는 때죠. Những cái mà chúng ta không nên nhìn lại đang được phơi bày ra rất phổ biến đúng không ạ? 전 세계 사람들이 구글이라는 걸 씁니다. 구글. Tất cả mọi người trên thế giới thì đang sử dụng thanh công cụ Google 구글 검색어의 40몇 %가요. Khoảng hơn 40% cụm từ được tìm kiếm ở trên Google 음란물이에요. đó là những video khiêu dâm 검색어. Cái cụm từ tìm kiếm của người ta đấy 그리고 너무나 그런 것들을 쉽게 노출시키는 시대죠. Bây giờ là thời đại mà những cái đó nó rất dễ lộ ra bên ngoài đúng không ạ? 그 성경에도 Ở trong Kinh Thánh 암논이라는 사람이 있었잖아요. 그죠? có một người tên là Amnon đúng không ạ? 암논이 이복 누이 다말을 사모했습니다. Amnon thì đã có nảy sinh tấm lòng yêu thương Dama là 네. Tama là em cùng cha khác mẹ với mình đúng không 다말은 압살롬의 누이였죠. Tama là em gái của Absalom đúng không 근데 이 암논이 다말을 사모했잖아요. Và Amnon thì lại đem lòng yêu thương Tama. 그런데 그 친구가 있었어요. 요나답이라고. Nhưng mà Amnon lúc đó thì lại có một người bạn tên là Jonadab 요나답이 막 부추겼죠. Jonadab thì lại cứ ở bên cạnh thúc giục 죄 지으라고 Amnon để cho Amnon phạm tội 그래가지고 요나단의 말을 듣고 이제 요나답의 말을 듣고 암논이 겁탈을 했잖아요. Sau khi mà nghe lời của Jonadab thì Amnon đã cưỡng hiếp Tama đúng không ạ? 예. 그리고 겁탈하고 나서 쫓아냈어요. Và sau khi mà cưỡng hiếp xong thì Amnon đã đuổi Tama đi đúng không ạ? 책임을 안 지고 쫓아냈다니까. Không có chịu trách nhiệm mà đuổi luôn 실제로 강간범들 중에는요. Và trên thực tế những đối tượng người phạm tội 강간범, những người mà phạm tội 성폭행범. những người phạm tội cái tiếng Việt quên rồi 강제로 성폭행을 하는 những người đúng rồi những người phạm tội tấn công tình dục 예, 그런 사람들 중에는요. trong số những cái người như vậy 그 사람을 죽이는 경우가 많아요. có rất nhiều trường hợp là những tội phạm tấn công tình dục xong thì người ta sẽ giết luôn cái đối tượng đó 왜냐하면 이 욕구가 너무 큰데 tại vì là cái nhu cầu của người này kẻ phạm tội này rất là lớn 실제로는 그게 안 채워지는 거예요. nhưng mà trên thực tế khi mà người này thực hành cái việc đó thì nó lại không có thể lấp đầy được những cái nhu cầu của người này 그러니까 사람을 죽이는 거거든요. bởi vậy nên là người này đã giết người diệt khẩu
그러니까 이게 음욕이라는 거는 보는 것으로 시작이 되는 거예요. Cái sự gian dâm ạ là nó xuất phát từ cái việc mình nhìn ạ. 그래서 이 남자들은 이 보는 게 참 중요합니다. Đối với người nam thì những cái nó liên quan đến ánh nhìn rất là quan trọng ạ. 그러니까 음행죄라는 것은 뭐예요? Tội gian dâm nó là gì ạ? 예, 내가 뭘 보고 있냐 이게 중요한 거예요. Nó quan trọng phụ thuộc vào việc mình đang nhìn cái gì, đang xem cái gì ạ. 그러니까 보는 걸 조심해야 돼요. Nên là mình phải cẩn thận những cái mà mình nhìn ạ. 이 음욕은 채워서는 절대 안 없어진다고 합니다. Người ta nói rằng cho dù lấp đầy những cái dâm dục này, gian dâm ở trong lòng mình thì cũng không có thể làm thỏa mãn mình ạ. 음욕은 굶겨서 없애는 거다, 말려서 없애는 거다 이렇게 말합니다. Người ta nói rằng cái sự gian dâm của mình ạ, nó phải làm cho bị đói cho đến chết thì mới có thể làm biến mất nó ạ. 예. 채워서는 절대 안 없어지는 거예요. Nó không thể nào mà làm cho mình thỏa mãn bằng cách là mình cứ lấp đầy nó ạ. 그죠? 그러니까 이제 음란한 것들은 이 잘못된 음욕을 만들게 되고 Những cái gian dâm sẽ dẫn đến những cái điều sai trái ạ. 그게 나쁜 거죠. Đó là điều xấu đúng không ạ? 그래서 이제 그 여자분들은 이 옷차림을 조심해야 됩니다. Bởi vậy nên những người nữ khi mà ăn mặc thì chúng ta phải cẩn thận trong trang phục của mình ạ. 예, 특별히 베트남은요. Đặc biệt là ở Việt Nam chúng ta 더우니까 ở đây nóng ạ. 이 노출을 많이 하죠. Nên là mọi người mặc những trang phục hở đúng không ạ? Hở nhiều. 이렇게 짧은 바지 Ví dụ như những cái chiếc váy jean, những cái chiếc váy mà ngắn ạ. 그리고 Hoặc là những cái 크롭티라고 그러죠. 크롭티. áo crop top hay những cái áo mà hở rốn nha. 이렇게 하면 막 다 이렇게 올라오고. Những cái áo mà giơ tay lên cái là nguyên một thớ bụng ra đúng không ạ? 그리고 가슴골 이 파인 옷. Hay là những chiếc áo mà khoét ngực sâu đúng không ạ? 어떤 경우에는 뒤에가 없어 옷이 다 뒤에가 Thậm 없어. chí là có trường hợp là đằng sau là không đằng sau lưng là áo không có vải ạ. 이 베트남은 드레스 입는 거 좋아하잖아요. Ở Việt Nam của mình thì hay thích mặc những cái đầm đúng không ạ? 근데 그 노출이 심한 옷을 입으면은 남자들에게 죄를 짓게 하는 거예요. Nhưng mà khi mà chúng ta mặc những trang phục mà hớ hênh ạ thì sẽ làm cho người nam phạm tội ạ. 예, 그래서 조심해야 되는 Bởi vậy 겁니다. nên là chúng ta cần phải để ý cũng như chú ý ở trong trang phục mình mặc. 교회에는 당연히 그런 옷을 조심해야 Và 되고요. đương nhiên ở trong hội thánh thì chúng ta cần phải chú ý cái trang phục của chúng ta mặc sao cho nó kín đáo ạ. 밖에서도 조심해야 돼요. Và bên ngoài chúng ta cũng phải cẩn trọng ạ. 남자들 안 만나면은 괜찮은데요. Chúng ta mà không gặp người nam thì còn đỡ, không sao ạ. 남자들을 만나게 된다면은 Nhưng mà nếu trong trường hợp chúng ta gặp người nam ạ, đi 조심하셔야 ra 돼요. ngoài mà gặp phải người khác giới ạ, thì chúng ta phải cẩn thận ạ. 그리고 여자들은요 청각에 약하죠, 그죠? Còn người nữ thì yếu ở phần đó là yếu đôi tai ạ, nhẹ dạ. 남자들은 시각에 약하고 Còn người nam thì là yếu trong cái phần là cái nhìn ạ. 여자들은요 좋은 말을 듣고 싶은 거예요. Còn người nữ ạ, thì thích nghe những cái lời ngọt tai ạ. 어떤 남자에게 빠지냐? Thường thì người nữ sẽ bị rơi vào lưới tình của người nam như thế nào ạ? 이렇게 친절한 사람. Đó là những người thân thiện ạ. 이게 나를 특별하게 생각해 주는 사람. Những người mà đối xử với mình một cách đặc biệt hơn người 거기에 khác ạ. 딱 끌린다니까요. Mình sẽ bị thu hút bởi người đó ạ. 거기에 딱 끌려. Mình bị thu hút bởi người 그래서 đó ạ. 우리 형제님들은 좀 조심해야 되는 Bởi vậy nên 것이 các anh em của chúng ta phải cẩn thận một điều. 너무 과도한 친절은 조심해야 돼요. Chúng ta cần phải cẩn thận trong cái việc là quá thân thiện ạ. 그러니까 아니 내가 책임질 거 아니면은 Nếu như mà mình không chịu trách nhiệm cho hành động của mình ạ, 너무 이렇게 달콤한 말하고 thì mình đừng nói những cái lời quá ngọt ngào ạ. 너무 잘해주고 막 Và mình kiểu đối xử tốt một cách đặc 아니 biệt ạ. 개인적으로 문자 보내면 안 됩니다. Và mình cũng không được gửi tin nhắn cá nhân với người chị em ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 다 아는 겁니다 우리가. Đây là đều là những điều mà chúng ta cũng biết ạ. 고린도전서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Cô-rin-tô nhất ạ. 고린도전서 6장 Cô-rin-tô nhất đoạn 6 ạ. 13절입니다. Câu 13. 18절 보시죠. Câu 18 ạ. 18절. Câu 18, đoạn 6 câu 18 ạ. 음행을 피하라. 사람이 범하는 죄마다 몸 밖에 있거니와 음행하는 자는 자기 몸에게 죄를 범하느니라. Hãy tránh sự gian dâm, mọi tội mà người ta phạm đều ở ngoài thân thể, nhưng kẻ dâm dục thì phạm đến chính thân thể mình. 이 음행은요 싸우라고 안 돼 있고 피하라고 돼 있죠. Sự gian dâm ạ là cái mà chúng ta không được chiến đấu mà là chúng ta phải tránh né nó ạ. 사도 바울이 디모데에게도
Sứ đồ Phaolô khi mà nói với Timôthê 내가 청년의 정욕을 피하고 얘기했습니다. cũng đã nói rằng ta né tránh những dục vọng của tuổi trẻ. 예, 내가 청년의 정욕과 싸우고 얘기 안 했고요. Không có nói rằng con hãy chiến đấu với những dục vọng của tuổi trẻ. 그러니까 가까이 하면은 100% 지는 거예요. Bởi vì khi mà mình đến gần với nó thì 100% là mình thua. 불을 품고야 어찌 타지 아니하겠느냐. Kinh Thánh có nói ai ôm lửa mà không có cháy 음행죄의 특징이에요. Đây là đặc trưng của tội gian dâm 이 음행죄는 특별한 죄입니다. Tội gian dâm là tội đặc biệt 몸에게 죄를 짓는 거예요. Nó là tội phạm cho chính thân thể mình 이 몸은요 하나님이 우리에게 주신 겁니다. Thân thể này là Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 내게 아니에요 이게. Nó không phải là của mình 빌려 쓰는 건데. mà mình đang mượn để sử dụng thôi 여기 6장 6장 13절에 보시면은 Đoạn 6 câu 13. 이 뒷부분에 몸은 음란을 위하지 않고 오직 주를 위하며 주는 몸을 위하시느니라. Phần cuối thân thể không vì dâm dục nhưng vì Chúa và Chúa vì thân thể. 이 몸이라는 것은 주님을 위해서 있는 거잖아요. Thân thể là vì Chúa đúng không ạ? 그리고 주님도 우리의 몸을 아끼십니다. Và Chúa cũng rất là cẩn trọng, quý trọng cái thân thể này của chúng ta. 음행죄는요 몸이 기억하는 죄예요. Tội gian dâm là tội mà cơ thể ghi nhớ 어떤 사람이 담배는 평생 참는 겁니다 이렇게 얘기를 하더라고요. Cũng có người nói rằng thuốc lá là cái mà mình phải nhịn cả đời 예, 담배를 경험한 사람은 Tại vì người nào mà đã trải nghiệm hút thuốc lá rồi 평생 담배 피우고 싶은 욕구가 새로운 욕구가 생기는 겁니다. thì nó liên tục nảy sinh những cái dục vọng mới muốn hút thuốc lá lại 음행죄가 그런 겁니다. Tội gian dâm nó cũng vậy 예. 경험한 사람은 Người mà đã trải nghiệm rồi 그게 없어지지 않는 거예요. thì nó không có biến mất nữa 예. 더 욕구가 커진다니까요. mà cái dục vọng lại càng lớn hơn 채워서는 절대 없앨 수가 없습니다. Nó là cái cho dù lấp đầy thì tuyệt đối nó cũng không biến mất 이건 정상적인 부부 생활을 이야기하는 게 아니에요. Ở đây không phải là nói về vợ chồng hợp pháp của nhau đâu 예, 정상적인 그런 부부의 관계는 당연히 필요한 겁니다. 그거. Đối với đương nhiên là với mối quan hệ của vợ chồng hợp pháp thì điều này là đương nhiên rồi 예. 그 성경에도 정욕을 참지 못하면 결혼하라고 그랬잖아요. Bởi vì trong Kinh Thánh cũng có nói là nếu như ai không có chịu đựng được dục vọng của thể xác thì hãy kết hôn đúng không ạ? 예. 이거는 음행죄를 말하는 거예요. Còn đây 제가 là đang 말씀드린. nói ở đây mà thầy đang chia sẻ là về tội gian dâm 그래서 이 몸이 기억하는 죄. Tội này là tội mà cơ thể ghi nhớ 그럼 몸이 기억하면요. Khi mà và khi mà cơ thể mình ghi nhớ 없어지지가 않아요. thì nó sẽ không có biến mất 없어지지가 않는다니까. Nó sẽ không biến mất 평생을 나를 괴롭히는 거예요. 이 nó sẽ- 죄의 욕구가. Cái nhu cầu của cái tội này nó sẽ quấy rầy chúng ta cả đời 예. 그러니까 무서운 거예요. Nên là nó là điều đáng sợ 어떤 신학자는 말했습니다. Và có một nhà thần học đã nói như thế này 이 음행죄는 Tội gian dâm 마약보다 무서운 거다. nó còn đáng sợ hơn ma túy 그 중독성이 마약보다 강하다고 그래요. Cái tính gây nghiện của nó còn mạnh hơn ma túy 마약하는 사람 보셨죠? Mọi người đã từng nhìn thấy những người nghiện rồi đúng 그 không ạ? 요한계시록에 보면요. Ở trong sách Khải Huyền 마지막 때에 이 마약하는 사람이 많아진다 했거든요. có đó nói rằng vào thời đại cuối cùng sẽ có nhiều những người nghiện nghiện ngập 지금 우리 시대가 그래요. Thời đại của chúng ta bây giờ là vậy 마약 때문에 큰 문제입니다. Sử dụng ma túy là một vấn đề lớn 마약하는 사람도 얼마나 많은지 몰라요. Nhưng lại có rất nhiều người đang sử dụng ma túy 근데 그 마약을 경험하면 Nhưng mà khi đã trải nghiệm về ma túy rồi 자기 몸이 죽어가는데도 그 마약하거든요. thì cơ thể của người đó sẽ mong muốn sử dụng ma túy đó cho đến khi mà chết thì thôi 중독성이 엄청난 거예요. Cái tính gây nghiện của nó rất khủng khiếp 음행도 마찬가지입니다. Nhưng mà tội gian dâm thì cũng vậy 그래서 이 신앙생활에 죽는 게 필요하잖아요. 죽는 Bởi 거. vậy nên trong đời sống đức tin thì cần cái gọi là cái chết 우리가 죽어야지만 이거 없앨 수 있어요. Chúng ta phải chết thì mới có thể loại bỏ cái này 중독적인 것을 치료하려면요. Để có thể chữa trị những cái gây nghiện 중독 물질로부터 벗어나야 돼요. thì mình phải ra khỏi cái chất kích thích gây nghiện 알코올 중독자 있죠. Ví dụ như những người mà nghiện rượu 계속 술을 먹고서 계속 먹으면요. 그 술을 못 끊어요. Nếu như mà người đó liên tục uống rượu thì sẽ không có thể nào mà cai rượu được 예, 술과 완전히
격리되는 게 필요한 겁니다. mà người này phải hoàn toàn cách ly mình với rượu à? 예. 그 일정 기간 이제 격리가 되면은 Khi mà mình đã cách ly với rượu trong một thời gian dài 이제 술 먹고 싶은 욕구가 어느 정도 이제 사라지거든요. thì cái nhu cầu muốn uống rượu của mình nó sẽ giảm xuống một phần nào à? 그래서 이제 참 무서운 죄고 격리되는 것이 필요하다는 겁니다. Nói chung ạ, tội gian dâm là tội đáng sợ và là tội mà chúng ta cần phải cách ly với nó à. 그리고 하나님을 사랑해야지만 이런 쾌락적인 것들이 끊어집니다. Và chúng ta phải yêu thương Đức Chúa Trời thì những khoái lạc này mới có thể cắt đứt được ạ. 말세에 고통하는 때가 이르리니. Chúa đã nói là trong thời cuối cùng sẽ có thời kỳ đau đớn ạ. 디모데후서 3장이잖아요. Đây là nội dung trong Timôthê 2 đoạn 3 đúng không ạ? 사람들이 자기를 사랑하며 돈을 사랑하며 자신을 사랑하며 Lúc đó thời đó là con người ta sẽ trở nên vị kỷ, tham tiền đúng không ạ? 쾌락을 사랑하기를 하나님 사랑하는 것보다 더하다고 그랬습니다. Và ở trong đó có nói rằng là họ sẽ ham thích lạc thú hơn là yêu mến Đức Chúa Trời ạ. 정욕대로 사는 거, Cái việc mà sống theo những cái dục vọng của mình ạ. 자기 욕구대로 사는 것은 Cái việc mà 자기를 sống theo, 사랑하는 거거든요. cái việc mà sống theo những cái mưu cầu dục vọng của mình ạ, đó là việc yêu thương bản thân mình ạ. 그래서 우리가 하나님을 사랑할 때 하나님을 더 사랑할 때 이길 수 있는 Còn 거죠. khi mà chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời hơn thì chúng ta có thể chiến thắng nó ạ. 다시 고린도전서 돌아가 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở Cô-rin-tô nhất ạ. 5장 Đoạn 5 ạ, 11절이죠. câu 11 ạ. 음행하거나 탐람하거나 우상 숭배하거나 후욕하거나 술 취하거나 토색하거든 사귀지도 말고 그런 자와는 함께 먹지도 말라. Nhưng điều tôi viết cho anh em là đừng giao tiếp với bất cứ người nào tự xưng là anh em mà lại gian dâm hoặc tham lam hoặc thờ thần tượng hoặc chửi rủa hoặc say sưa hoặc trộm cướp, cũng không nên ăn chung với những người như vậy. 그러니까 이렇게 하지 말라는 거잖아요, 그죠? Ở đây đang nói là ý là chúng ta đừng làm như vậy ạ. 그러니까 이런 죄에 대해서 구별이 될 때 Khi mà chúng ta được biệt riêng với những tội lỗi như thế này 그것이 비둘기 같이 순결한 겁니다. thì đó là việc chúng ta trở nên đơn sơ như chim bồ câu ạ. 이 탐람하는 것도 이게 죄예요, 죄. Tham lam cũng là tội ạ. 세상적인 거 너무 좋아하고. Khi mà mình quá yêu thích những cái của thế gian ạ. 물론 우리가 세상 속에 살면서 Đương nhiên trong khi chúng ta sống ở trong thế gian ạ, 세상을 아예 안 접할 수는 없죠. chúng ta không thể nào mà hoàn toàn không tiếp cận với thế gian được ạ. 당연히 뭐 열심히 살고 또 세상에 있는 것들을 취하는 것은 당연한 겁니다. Đương nhiên là chúng ta cũng cần phải sống siêng năng chăm chỉ và cũng cần có những cái ở trong thế gian đúng không ạ? 근데 탐람한 거, Nhưng mà cái việc tham lam ạ, 너무 욕심내는 거, cái việc mà 욕심. tham muốn nhiều quá, 욕심은 lòng tham ạ, 잘못된 길로 갈 수밖에 없어요. nó chỉ có thể dẫn mình đến con đường sai trái thôi ạ. 돈 많이 버는 길이 있다. Có con đường có thể kiếm được nhiều tiền. 여러분들 우리 좋아하잖아요, 그죠? Đó là điều mà chúng ta cũng thích đúng không ạ? 저도 좀 알고 싶어요. Thầy cũng biết được thầy cũng muốn biết được con đường đấy 돈 ạ. 많이 버는 길이 있다. Có con đường có thể kiếm được nhiều tiền. 근데 거기에 탁 지혜가 탁 쏠리잖아요. Nhưng khi mà mình đổ dồn hết cái sự khôn ngoan của mình vào con đường đó ạ, 그럼 신앙생활하는 거 크게 생각이 안 들어요. nếu vậy thì chúng ta sẽ không có suy nghĩ mấy lớn nhiều về đời sống đức tin ạ. 그게 너무 중요해지거든요. Bởi vì đối với mình ạ, điều đấy bây giờ nó quan trọng hơn nhiều ạ. 내가 그 전에는요 신앙생활 진짜 중요하게 생각을 했을 거예요. Trước đó mình là một người suy nghĩ đời sống đức tin là cái điều rất quan trọng ạ. 이 신앙을 중요하게 생각하면 작은 것이 되게 중요하고 무겁게 느껴지거든요. 작은 것도. Khi mà mình xem đời sống đức tin là quan trọng thì kể cả là những điều nhỏ thôi mình cũng xem nó là lớn và quan trọng ạ. 그래서 이제 교제 나오는 거 이것도 중요하게 생각해요. Nên là cái việc mà đến thông công đối với mình cũng suy nghĩ đó là điều quan trọng ạ. 또 교회에서 봉사하는 거 이런 거 다 중요하게 생각한단 말이에요. Cái việc mà phục vụ mình cũng xem đó là quan trọng ạ. 그런데 이 세상의 어떤 그런 것에 다 빠져버리잖아요. Tuy nhiên khi mà mình đắm chìm vào trong những cái của thế gian ạ, 그러면 교회에 이렇게 나오고 이런 것들이 크게 안 느껴져요. thì cái việc mà đến hội thánh như thế này thì chúng ta không có cảm nhận gì được lớn ạ. 왜냐하면 그 돈 벌고 또 세상 즐기고 이게 얼마나 자극적이고 나에게 매력이 되는지 아십니까? Nên là cái việc mà vui thích ở trong thế gian, những cái khoái lạc đó nó có cái tính kích thích nhiều như thế nào mọi người biết không ạ? 거기에 탁 끌려버려요. Mình sẽ bị lôi kéo bởi nó ạ. 그래서 과도하게 그렇게 욕심 부리는 것은 Bởi vậy nên nếu như mà mình có lòng tham quá
예, 그거는 신앙을 손해 보는 길이에요. Nó là con đường gây thiệt hại cho đức tin của chúng ta đấy ạ. 왜 사도 바울은 자기의 좋은 것들을 왜 다 버렸습니까? Tại vì sao sứ đồ Phaolô lại vứt bỏ những điều tốt đẹp của mình à? 사도 바울 좋은 걸 많이 버렸어요. Sứ đồ Phaolô đã bỏ đi nhiều điều tốt của mình à? 히브리인 중에 히브리인이에요. Tôi là người Hebrew trong những người Hebrew đúng không ạ? 베냐민 지파예요. Thuộc bộ tộc Benjamin, 바리새인이에요. là người Pharisee 그것도 보통 바리새인이 và 아니에요. cũng không phải là người Pharisee bình thường 가말리알 문화에서 배운 사람입니다. mà là người đã học từ Gamaliel 로마 시민권자예요. là người thuộc quyền công dân Roma. 좋은 게 많았어요. Ông có nhiều điều tốt à? 네. 그런데 사도 바울은 뭐라고 합니까? Nhưng mà sứ đồ Phaolô đã nói gì à? 내가 이것을 다 배설물처럼 버렸다. Tôi đã xem những điều này như là rác rưởi đúng không ạ? 그 아까운 걸 왜 버리냐고요. Tại sao những cái điều tiếc như vậy Thế mà 거기- lại bỏ đi ạ? 이유가 이제 나오는데 Ở đằng phía đằng sau thì sứ đồ Phaolô có nói đến lý 내가 do. 그리스도를 얻고 Tôi đã có được đấng Christ 그 안에서 발견되려 함이라. và tôi được phát hiện, nhận biết được ở trong đó. 그리스도가 내 삶에 가장 존귀하게 되기를 원한다고. Tôi mong muốn là đấng Christ trở thành đấng quý trọng nhất trong đời sống của tôi. 그리스도를 얻는 것을 너무 중요하게 생각하니까 Tức là sứ đồ Phaolô xem cái việc đón nhận và nhận biết được đấng Christ là điều quý trọng hơn hết ạ. 조금이라도 그 예수님에 대해서 가리는 것들은 다 버려버린 거예요. 치워버린 거예요. Nên là muốn dẹp bỏ hết những cái có thể che lấp đi mất Đức Chúa Giêsu dù chỉ là một chút ít ạ. 이 세상 욕심 품으면 Nếu như mà mình đem theo lòng tham của thế gian 신앙의 ạ, 욕심이 thì lòng tham về đức tin 작아져요. nó sẽ nhỏ đi ạ. 저도 경험해봤습니다. Thầy cũng đã trải nghiệm rồi ạ. 진짜 그렇더라고요. Thực sự là như vậy ạ. 그래서 사도 바울이 그것을 버린 겁니다. Bởi vậy nên sứ đồ Phaolô mới bỏ điều đấy đi ạ. 주님을 얻기 위해서. Để có được Chúa ạ. 그리고 후욕하는 사람이 나옵니다. 후욕하는 사람. 후욕하거나 술 취하거나. Được chưa? 네, 11절에 Và trong câu 11 có nói là những người say sưa, 후욕, 취하는 사람. 아니요. 우상 숭배하거나 후욕하거나. những người chửi rủa. 이 후욕하는 거는 비방하는 사람 가리키는 거예요. Chửi rủa ở đây là chỉ về những người phỉ báng ạ. 네. 중상모략이라고 번역이 돼 있습니다. 어떤 성경에는 중상모략은 사람들을 이제 잘못된 사람으로 만드는 거예요. 비방을 통해서. Còn trong một bản dịch khác thì còn nói rằng là khiến cho người ta trở thành một con người không tốt ạ. 네. 다른 사람 말하지 마세요. Mình đừng nói về người khác, 네. đừng nói xấu ạ. 이게 진짜 문제입니다. 이게 Đây là một vấn đề đấy ạ. 다른 사람 말하는 거, Cái việc mình nói xấu về người khác ạ. 비방하는 거, Cái việc phỉ báng ạ, 거짓말하는 거. nói dối ạ. 이게 진짜 문제예요. Đây là vấn đề ạ. 사귀지 말라고 그러잖아요. Ở đây đã nói là đừng kết bạn đừng kết 후욕하는 giao 자를 với những người 사귀지 đó. 말라. Đừng kết giao với những người chửi rủa. 그리스도인은요 거짓말을 하면 양심에 걸리게 돼 있어요. Cơ đốc nhân mà nói dối ạ thì lương tâm sẽ cắn rứt ạ. 양심이 밝아지는 겁니다. Lương tâm của mình được sáng ra rồi ạ. 뭐 큰 거짓말도 있고 작은 거짓말도 있잖아요. Mình có thể nói dối cái lớn cái nhỏ đúng không ạ? 스스로 걸리게 돼 있다고요. 그게 밝은 거예요. Nhưng khi mà mình nói dối ạ thì lương tâm của mình sẽ cắn rứt. Đó là chứng tỏ rằng lương tâm mình đã được sáng ra. 작은 거짓말들이 Những lời nói dối nhỏ ạ, 계속 쌓이잖아요. khi mà nó liên tục tích tụ lại ạ, 양심이 무뎌집니다. nó sẽ làm lương tâm của chúng ta bị chai lì ạ. 그럼 죄에 대해서 무감각해지는 Lúc này thì chúng ta sẽ không còn cảm giác gì với tội lỗi nữa ạ. 그럼 나중에는 이제 저 큰 죄로 나아가는 거예요. Rồi sau này sẽ khiến cho mình tiến tới một tội lỗi lớn hơn nữa ạ. 여기 11절에 보시면은 Ở câu 11 ạ. 이제 내가 너희에게 쓴 것은 어떤 형제라 일컫는 자가 형제가 이렇게 얘기 안 했습니다. Ở đây không có nói là anh em ạ. 형제라 일컫는 자가 이랬죠. 어떤 형제가 이렇게 했습니다. 이게 아니고요. Không phải ở đây đang nói là một người anh em nào đó đã làm ra điều này. 맞아요? 베트남 말에 그렇게 돼 있어요? Mà 한국어 ở 성경 đây không nói là người anh em mà là người tự xưng mình là anh em ạ. 한국어 성경에는 만일 어떤 형제라 일컫는 자가 Ở đây là người tự xưng mình là anh em ạ, chứ Được. không phải là nói là đó là người anh em ạ.
구원받았다고 말하는 사람이 Tức là người mà tự nói rằng mình là người đã nhận được sự cứu rỗi à? 예. 형제라고 말 안 했어요. Người khác không có nói người đó là người anh em à? 구원을 의심하고 있는 겁니다, 이게. Tức là đang cũng nghi hoặc về sự cứu rỗi của người này à? 그러니까 내가 구원받았다고 말하면서 Trong khi là mình nói là mình đã nhận được sự cứu rỗi rồi. 저 구원받았습니다. Tôi nhận được sự cứu rỗi rồi hả? 근데 그 사람이 Nhưng mà trong người đó 음행하거나 lại đây có sự gian dâm, có 탐람하거나 lòng tham, 우상 숭배하거나 có thờ thần tượng, 후욕하거나 có chửi rủa, 술 취하거나 có say rượu, 토색하고 có say sưa, trộm cướp à? 이게 안 맞는다 이거예요. Thì nó không đúng, giống như là một người đã nhận được sự cứu rỗi à? 바울이 형제라고 딱 인정을 안 해주는 거예요 지금. Bây giờ là sứ đồ Phaolô đang không công nhận người đó là anh em à? 근데 이게 뭐 실수해서 죄 짓고 이거 아니고요. Nhưng mà cái này nó không phải là cái việc là phạm tội do sai sót à? 회개하지 않는 사람 가리키는 거예요. Mà ở đây là chỉ về người không ăn năn à? 예? 우리는 다 실수할 수 있잖아요. Chúng ta ai cũng có thể sai sót đúng không ạ? 근데 회개하지 않는 사람. Nhưng người mà không có ăn năn à? 회개하지 않는다는 건 돌이키지 않는다는 얘기예요. Không ăn năn ở đây có nghĩa là không có quay đầu à? 고치지 않는다는 얘기예요. Không có sửa đổi cái việc đấy à? 이걸 계속 가져가요. 계속. Mà cứ liên tục đem theo cái điều này đi à? 본인 스스로도 양심이 찔리게 돼 있어요. 반드시 그렇습니다. Nhất định là tự lương tâm người đó cũng cắn rứt à? 근데 이걸 계속 가져가는 거예요. Nhưng mà vẫn cứ liên tục đem nó đi à? 그게 문제예요. Đó là vấn đề à? 그건 사귀지 말라고 했어요. Ở đây có nói là đừng kết giao với những người như vậy à? 큰 문제이기 때문에 그런 Bởi 거예요. vì nó là vấn đề lớn à? 그래서 이런 것들로부터 우리가 Chúng ta 구별될 때 khi mà mình được biệt riêng khỏi những điều này à? 그게 비둘기같이 순결해지는 거예요. Đó là việc chúng ta trở nên thuần khiết như chim bồ câu à? 우리가 양으로서 이리와 싸워야 되는데 Chúng ta phải chiến đấu với lại chó sói với tư cách là chiên à? 어떻게 싸우겠습니까? Chúng ta chiến đấu kiểu gì đây à? 무술을 배울까요? 무술? Mình học võ à? 주짓수 배울까요? 주짓수? Hay là học jujitsu à? Nó giống như taekwondo ấy ạ? 얌전 태권도. 아니죠. Không đúng không ạ? 우리는 지혜와 순결로 싸워야 됩니다. Chúng ta phải chiến đấu bằng sự khôn ngoan và sự thuần khiết ạ. 노아가 Noe ạ, 왜 하필이면 까마귀를 보냈을까? tại sao lại gửi đúng con quạ đi ạ? 까마귀는 불순종의 대표예요. Con quạ là một trong những con tiêu biểu của sự không vâng phục ạ. 그때 이제 새가 많았을 거 아닙니까? Mà thời 노아가 đó thì 그때. kiểu gì chả có nhiều loại chim à? 그러면 가장 믿을 만한 새를 보냈겠죠. Thế thì đáng nhẽ ra là phải gửi cái con chim nào đáng tin nhất đi đúng không ạ? 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 자기가 어떤 목적이 있어서 노아가 Kiểu gì Noe chả có mục đích để thả con chim ra đúng không ạ? 누구를 날려보낼까? Thế thì bây giờ chọn thả con nào đây? 까마귀를 찾은 거예요. Tìm thấy ngay con quạ. 근데 까마귀는요, Nhưng mà con quạ 노아의 뜻을 이루지 않았습니다. không có thực hiện ý muốn của Noe ạ. 불순종의 대표인 거예요. Nó là tiêu biểu của sự không vâng phục ạ. 네. 대만은 이 세상을 사랑하여 데살로니가로 갔죠. Giống như Dema vì yêu thương đời này nên đã đi đến Thessalonica. 그런데 비둘기는요. nhưng mà con chim bồ câu thì sao ạ? 노아가 비둘기를 3번 날려요. Noe đã thả chim bồ câu bay đi 3 lần ạ. 예, 처음에는 날렸는데 Đầu tiên thả nó ra, 접촉점을 찾지 못하고 nó 다시 돌아와. nó không tìm được chỗ đặt chân nên là nó lại quay về ạ. 그러니까 주님 안에 있는 것이 Cái việc mà mình ở trong Chúa ạ, 순결한 거죠. đó là việc thuần khiết ạ. 그리고 두 번째 날렸을 Và 때는 lần 2 thả con chim bồ câu đi, 감람새 잎을 가지고 돌아와요. nó đem theo lá ô liu và quay về ạ. 예. 그 노아의 그 필요를 채운 거예요. 노아가 알고 싶은 것을 그 비둘기가 알려준 겁니다. Con chim bồ câu đã cho Noe biết cái điều mà Noe mong muốn ạ. 노아의 마음을 시원케 한 겁니다. Nó làm cho lòng của Noe được sảng khoái ạ. 그리고 세 번째 날려요 또. Và lần thứ 3 khi mà thả chim bồ câu đi ạ, 그때는 안 돌아왔어요. nó không quay về nữa ạ. 우리의 모습이 그렇습니다. Hình ảnh chúng ta cũng vậy ạ. 예, 우리는 주님 안에 있어야 됩니다. Chúng ta thì phải ở trong Chúa ạ. 예. 언제나 주 안에 있어야 됩니다. Lúc nào chúng ta cũng phải ở trong Chúa ạ. 그리고 주님이 원하시는 뜻을 우리가 행해야 되는 거예요. Và chúng ta phải làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 주님이 뭘 원하시는지 알아야 Chúng ta phải biết Chúa muốn điều gì thì mới làm theo được đúng không ạ? 주님이 과연 무엇을 원하실까? Quả nhiên là Chúa muốn điều gì đây ạ?
그 좀 고민해 봐야 됩니다. Đó là điều mà chúng ta cần phải suy nghĩ ạ. 주님이 나를 구원해 주셨는데 Chúa đã cứu vớt mình rồi, 도대체 왜 구원하셨을까? nhưng mà rốt cuộc tại sao Chúa lại cứu vớt mình? 여기 젊어서 구원받으신 분들도 많잖아요. Ở đây cũng có nhiều người nhận được sự cứu rỗi khi còn trẻ đúng không ạ? 이유가 있지 않겠습니까? Chẳng phải là có lý do hay sao ạ? 분명히 이유가 있죠. Kiểu gì cũng có lý do đúng không ạ? 우리는 주님의 마음을 시원케 하는 사람들이 돼야 Chúng 돼요. ta phải trở thành những người làm cho lòng của Chúa trở nên sảng khoái 그 ạ. 비둘기가 감람새 잎을 물어왔을 때 노아가 얼마나 기뻤을까요? Khi mà con chim bồ câu đem theo lá ô liu về, Noe đã vui mừng biết bao ạ. 아, 드디어 물이 감하고 있구나. À, cuối cùng nước đã rút. 주님의 마음을 기쁘시게 하는 그리스도인. Cơ đốc nhân làm đẹp lòng Đức Chúa Trời. 그리고 마지막에 날릴 때는 안 돌아왔거든요. Và lần cuối khi thả bồ câu đi thì nó không quay về nữa ạ. 주님이 원하는 대로 간 거예요. Nó đã đi đến nơi mà Chúa muốn ạ. 안 돌아오니까 노아가 어때요? Nó không quay lại nữa nên là Noe làm gì ạ? 아, 이제 물이 완전히 빠졌구나. Lúc này Noe biết là nước đã rút hoàn toàn ạ. 나가도 되는구나. 이렇게 딱 Bây giờ có thể ra 확인했을 khỏi 거예요. tàu. 그죠? Đúng không ạ? 우리도 주님이 명하시는 대로 가는 것이 우리 뜻 Chúng 아닙니까? ta cũng phải đi đến nơi mà Chúa muốn. Đó chẳng phải là ý muốn của chúng ta hay sao ạ? 좋은 데도 가고 Chúng ta cũng phải đi đến nơi tốt ạ. 나쁜 데도 가고 Nơi không tốt chúng ta cũng phải đi ạ. 원하는 데도 가고 Chúng ta cũng phải đi đến nơi mà mình 원치 mong muốn. 않는 데도 가는 거잖아요. Và chúng ta cũng phải đi đến nơi mà mình không mong muốn ạ. 내가 너희를 보냄이 양을 이리 가운데로 보낸 것 같도다. Ta sai các con đi như chiên giữa bầy muồng sói. 비둘기가 간 것처럼 Giống như chim bồ câu đã đi ạ. 예, 우리도 이리 가운데 가는 것이 Chúng 맞잖아요. ta cũng đúng là đang đi ở giữa bầy muồng sói đúng không ạ? 예. 그래서 이 비둘기 같이 순결하라는 말씀을 통해서 Bởi vậy nên thông qua lời Kinh Thánh nói rằng hãy thuần khiết, hãy đơn sơ như chim bồ câu. 예, 우리는 순결한 짐승인 비둘기의 특징들을 닮아가는 것이 필요하고요. Chúng ta cần phải trở nên thuần khiết giống như những đặc trưng của loài bồ câu ạ. 예, 예, 그리고 반드시 순결한 삶, 구별된 삶을 사는 것이 Và chúng ta 필요하겠습니다. nhất thiết cần phải có một đời sống biệt riêng, một đời sống thuần khiết ạ. 예, 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện ạ. 사랑이 많으신 아버지 하나님 너무나 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Trời là đấng đầy dẫy tình yêu thương. 저희를 이리 가운데 보내시고 저희에게 힘을 주시는 주님 감사드립니다. Chúa là đấng gửi chúng con đi giữa bầy muồng sói. Chúa đã trở thành sức lực của chúng con cảm tạ Chúa. 우리가 비둘기와 같은 그런 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể sống một đời sống giống như chim bồ câu. 예, 악으로부터 구별될 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa cũng giúp đỡ cho chúng con có thể biệt riêng khỏi điều ác. 또 세상과 구별될 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa 원합니다. giúp đỡ để cho chúng con có thể biệt riêng với thế gian. 저희들에게 지혜와 순결함을 허락해 주시고 Nguyện xin Chúa ngài cũng cho phép những sự thuần khiết và sự khôn ngoan cho 또 chúng con. 예수님 닮은 마음으로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có một đời sống trở nên giống với Chúa. 주님 명하시는 곳에 저희들 가기를 원합니다. Chúng con mong muốn đi đến nơi mà Chúa ra lệnh. 또 영혼을 건지고 영혼을 세우는 일을 저희들 할 수 있도록 Vậy xin 도와주시옵소서. Chúa ngài giúp đỡ để chúng con có thể được sử dụng trong việc gây dựng, xây dựng linh hồn. 우리 사이공교회 형제자매님들 한 분 한 분 주님 돌아봐 주시고 세워 주시기 Xin 원합니다. Chúa ngài chăm sóc và gây dựng từng anh chị em trong hội thánh Sài Gòn. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ.